Chào anh Hưng, em chào anh Đăng nhé. Hôm nay lớp chúng ta sẽ có giáo viên xịn, nên là thầy Mạnh, không còn giáo viên lỏng như Jimmy nữa. Chào, lúc đó mình có vẻ- Ờ, Long cứ mở mic em ơi. Anh Long hỏi gì anh cứ hỏi đi ạ, hay là anh chặn được? Em nghĩ là có đấy. Có ChatGPT có thể viết Malo hỗ trợ phần lớn công việc viết Malo thay cho con người. ChatGPT có viết được Malo không? Nếu mà chắc là được, nếu mà ChatGPT mà kiểu mình dùng chung trên public bây giờ thì cũng cũng có thể viết được. Còn nếu mà mình muốn lấy thì mình có thể luyện cho luyện một con GPT riêng thì nó có thể viết được. Em bảo thế thì tương lai lâu dài là các lập trình viên Malawi là thất nghiệp hết à? Lo ngại quá nhỉ? Không, thực ra thì nó sẽ hỗ trợ thôi em, nó sẽ hỗ trợ thôi. Với lại thì con người thì mình cũng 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 cần phải thể hiện là mình giỏi hơn cái máy ấy. Em nghĩ là nó có thể viết ra nhưng mà chưa chắc cái logic mà cái hợp đồng mà nó tạo ra đã đúng hết 100% đâu. Mình vẫn cần phải kiểm tra và tùy chỉnh, điều chỉnh thêm cái Đúng, đúng hợp rồi, đồng đấy. đúng rồi. Những con AI thì nó rất tốt ở cái là nó định hình luôn cái cấu trúc code của cả một chương trình luôn. Đấy. Sau đấy thì mình bắt đầu mình đi kiểm tra và mình chỉnh sửa từng các cái đoạn theo theo cái ý của mình. Đôi khi là code của nó cũng cũng không chuẩn. Đáng ra nó chỉ dài tầm 10 dòng thôi, dùng một cái thuật toán khác thôi thì có thể có trong lúc nó ngáo nó viết ra một cái thuật toán nào đó và nó dài 20 dòng chẳng hạn, thì mình điều chỉnh nó. Ừ. Bây giờ vào luôn đấy thì trước đấy thì chắc là thầy Mạnh cũng có đôi lời giới thiệu với Vâng. tất cả khoa học nhỉ. Ok, thế thì chúng ta bắt đầu nhân thì Ừ. chào mừng anh chị đã đến với buổi thứ hai của khoa học Malo. Thì em xin phép tự giới thiệu, em tên là Mạnh. Hiện tại thì em đang là một lập trình viên backend và có làm một chút về cloud, điện toán đám mây. Em tìm hiểu Cardano cũng là khoảng 3 năm rồi, từ năm 2021. Ờ, và ừm, ờ, anh chị cứ em sinh năm 1994, anh chị cứ gọi em là em mới gọi là Mạnh thôi cũng được. Thì em không dám nhận là thầy hay là giáo viên đâu. Thì, em tại vì em cũng không có bằng cấp ờ, đào tạo giáo dục gì cả, và công việc của chính của em cũng không liên quan đến giáo dục.
Rồi em chỉ là một người em trong cộng đồng có tìm hiểu một chút về Malo, và mục đích chính của em trong cái khóa học này là chia sẻ những cái mà em đã tìm hiểu cho anh chị. Hy vọng là những cái thông tin mà em chia sẻ này sẽ giúp ích được một phần nào đó cho anh chị. Ok, vậy chúng ta bắt đầu vào buổi học bài thứ hai của khóa học. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về một cái công cụ dùng để tạo cái hợp đồng Malo. Cái công cụ tên là Malo Playground. Cái công cụ này nó là một cái website, và trong cái website đấy thì nó sẽ cho chúng ta, nó sẽ có nhiều cách để chúng ta có thể sử dụng để tạo một cái hợp đồng. Ví dụ như là chúng ta có thể kéo thả những cái mảnh ghép để ghép chúng lại với nhau để tạo thành một cái hợp đồng tài chính, hoặc là chúng ta có thể dùng cái ngôn ngữ lập trình để tạo ra cái hợp đồng theo cái thiết kế của chúng ta. Thì trong cái buổi học bài bài số 2 và bài số 3 thì chúng ta sẽ tập trung vào tìm hiểu cái cách tạo hợp đồng thông qua việc kéo thả những cái mảnh ghép, hay gọi cách khác là những cái khối lệnh, để làm sao mà chúng ta ghép được những cái hợp đồng phức tạp hơn dựa theo những cái khối lệnh cơ bản mà chúng ta có sẵn. Thì trong cái nội dung của bài học hôm nay thì em sẽ hướng dẫn mọi người tạo hai cái hợp đồng tài chính. Đầu tiên là cái hợp đồng hoán đổi token, và cái hợp đồng thứ hai là hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ. Thì trong quá trình học hai hợp đồng này thì chúng ta sẽ tìm hiểu được 6 cái khối lệnh cơ bản, có tên là when, deposit, pay, close, if và choice. Và phần cuối của khóa học thì chúng ta sẽ có một cái ờ, buổi hỏi đáp nho nhỏ về những cái anh chị đã được học trong buổi học hôm nay. Thì trong quá trình học, còn nếu mà anh chị có câu hỏi gì thì chúng ta có thể nhấn vào phần chat, hoặc là bật mic lên để đặt câu hỏi trực tiếp nhé. Em sẽ trả lời anh chị ngay luôn và luôn. Ok, phần đầu tiên thì em sẽ mô tả về cái hợp đồng hoán đổi token. Ờ, cái cái bài toán đặt ra là có hai người A và B. Ờ, đây, có A và B. A muốn mua một cái token của B, và A sẽ trả ADA cho B để mua được cái token đấy. Thì cái vấn đề đặt ra là làm sao để A và B có thể giao dịch mua bán cái token này một cách an toàn và đáng tin cậy. Tại vì em ví dụ nếu mà A chuyển ADA của mình sang cho B, nhưng mà B lại không chuyển cái token này cho A thì A sẽ bị mất cái ADA của mình. Ngược lại, nếu mà B chuyển trước cái token này sang cho A nhưng mà A không trả ADA sang cho B thì B sẽ bị mất cái token của mình. Còn nếu mà A và B giao dịch trên sàn, ví dụ như là B list cái token này lên cái sàn MinSpot chẳng hạn, nhưng mà A chưa kịp mua mà người khác đã mua mất cái token đấy rồi, thì A sẽ không thể mua được cái token của B nữa. Thì bây giờ vấn đề đặt ra là làm sao để chúng ta có thể tạo được một cái hợp đồng cho phép A và B giao dịch mua bán cái token với nhau một cách an toàn, đáng tin cậy, và chỉ có hai bên tham gia vào cái giao dịch đấy. Thì ở đây là chúng ta sẽ có một cái hợp đồng đóng vai trò trung gian ở giữa A và B. Thì cái quá trình giao dịch sẽ thực hiện như thế này. Đầu tiên là A sẽ gửi cái ADA của mình vào hợp đồng này, sau đó sẽ chờ B gửi cái token của B vào hợp đồng. Nếu mà B gửi token của B vào hợp đồng thì hợp đồng sẽ thực hiện hoán đổi hai cái tài sản cho nhau. Cái token của B này sẽ được trả về địa chỉ ví của A, còn cái ADA của bạn A này sẽ được trả sang địa chỉ ví của B. Trong trường hợp em ví dụ như là A đã chuyển ADA vào hợp đồng rồi, nhưng mà sau một khoảng thời gian nhất định mà B không chuyển cái token của mình vào hợp đồng, thì hợp đồng sẽ tự động hoàn trả cái ADA về cho A, để đảm bảo là cả A và B đều không mất tài sản của mình. Ok, vậy tiếp theo thì trước khi bắt đầu vào thực hành tạo các hợp đồng đây, thì chúng ta sẽ có một số bước cần phải chuẩn bị. Đầu tiên là tạo địa chỉ ví cho A và B ở mạng pre-production. Thứ hai là nhận cái test ADA cho địa chỉ ví của A và B. Và thứ ba là chúng ta tạo một cái native token để để có thể thực hiện giao dịch. Thì ở đây em có để link một số cái đường dẫn đến
những cái trang web giúp chúng ta thực hiện những cái bước chuẩn bị này, thì em sẽ copy những cái đường dẫn này ở trong phần chat của Zoom, anh chị vào đấy để chúng ta cùng thực hành. Thì em đã gửi ba cái link vào phần chat của Zoom ấy. Đầu tiên là em sẽ vào cái trang web lace.io. Đây là một cái ví ví nhẹ của IOG, và chúng ta sẽ đầu, ờ, đầu tiên là sẽ có phần download ấy. Ở đây nếu mà anh chị dùng thì dùng web Google Chrome thì anh chị ấn vào đây, hoặc là Brave, hoặc là Microsoft Edge. Thì em dùng Chrome thì em sẽ ấn vào cái Google Chrome này, thì nó sẽ ra một cái đường link để chúng ta cài cái tiện ích này vào cái trình duyệt web của chúng ta. Đấy, chỉ cần ấn install đây là được. Ở đây em cài sẵn rồi thì nó sẽ có sẵn ở đây rồi. Sau đó em sẽ vào khi mà cài xong thì anh chị ấn vào cái phần biểu tượng extension này. Sau anh chị pin cái cái tiện ích này ra bên ngoài thì nó sẽ hiện sẵn ở đây cho anh chị. Chị ấn vào cái icon của cái ví Lace này. Sau đó thì chúng ta sẽ ấn vào cái phần tạo cái ví mới này. Ở đây em chọn tạo bằng cái recovery phrase. Và ở đây em sẽ copy lại 24 cái từ khóa, và em lưu vào một cái file như này, rồi em ấn next. Ở đây em paste lại cái 24 từ khóa mà em copy lúc trước. Em đặt tên cho cái ví này là người mua, và cái mật khẩu xuất giao dịch thì anh chị điền mật khẩu tùy ý. Em khuyến khích các anh chị chúng ta nên tạo một cái ví mới để chúng ta có thể thực hành, chứ không nên dùng những cái ví cũ, hoặc là những cái 24 từ khóa cũ của những cái ví mà chúng ta sử dụng ở mạng mainnet, để tránh việc bị lộ những cái từ khóa đấy. Ok, vậy là em đã tạo xong một cái địa chỉ, một cái ví cho người mua. Tiếp theo thì em sẽ tạo thêm một cái ví nữa cho người bán. Thì ở cái phần góc trên bên phải này, anh chị ấn vào cái chỗ tên của ví người mua này. Sau anh chị ấn vào cái nút là Add New Wallet, thì chúng ta sẽ lặp lại những cái bước mà chúng ta đã thực hiện ở bước trước. Em cũng copy cái 24 từ khóa của ví người mua, người bán, em cho vào cái file như này. Và em paste lại 24 từ khóa đấy. Em đặt tên cái ví này là ví người bán. Sau đó thì em sẽ vào cái đường link thứ hai này, để chúng ta xin cái test ADA về hai cái địa chỉ ví của chúng ta. Ok. Ờ, Trước khi xin test ADA thì anh chị lưu ý ở chỗ cái network ấy, chúng ta sẽ chọn sang là pre-production. Sau đó thì em sẽ copy cái địa chỉ ví của người bán, và em sẽ
ở trong cái trang web mà chúng ta dùng để xin cái test ADA ấy, thì ở chỗ environment anh chị chọn giúp em là cái pre-production testnet, sau đó chúng ta sẽ điền cái địa chỉ ví của người bán vào cái ô address, sau đó anh chị ấn request funds. Anh chị đợi một lúc thì cái tiền cái test ADA sẽ được gửi về cái địa chỉ ví của chúng ta. Ồ, tay hát. Ừ. Mình không tìm thấy mục tạo ví testnet của Lace nhỉ? Tạo ví. Anh tạo ví trước xong chúng ta mới chọn cái network sau. Có bạn anh Hứa đúng không ạ? Hay là không biết em đọc tên anh đúng không? Họ họ ừ. À Hậu ạ. Ờ, anh Hậu ơi, em làm lại nhé. Chúng ta ấn vào cái nút Add New Wallet này. Sau đó là ấn vào cái chỗ Create này, tạo một cái địa chỉ mới, tạo một cái ví mới này. Xong rồi chọn chỗ này là chọn Recovery Phrase. Sau đó là anh lưu lại giúp em cái 24 cái từ khóa này, ấn nút copy này. Anh lưu lại sang một cái file nào đó hoặc là một cái tệp nào đó chẳng hạn. Sau rồi anh nhấn next này. Sau anh dán lại 24 cái từ khóa mà anh copy ở bước trước ấy. Anh paste vào đây. Để sau anh ấn next tiếp. Sau anh đặt tên cái ví này. Sau anh điền cái mật khẩu mà chúng ta sẽ sử dụng để ờ, xác thực cái giao dịch. Rồi ấn open wallet này. Anh tạo được chưa ạ? Sau khi tạo xong thì anh ấn vào ở góc trên bên phải ấy. Anh để ý cái tên của cái ví này, anh ấn vào cái drop down này. Sau anh kéo xuống ở dưới này có cái phần chọn chọn mạng ấy, thì chúng ta sẽ chọn pre-production. Ok anh. Các anh chị khác chắc là ok rồi đúng không ạ? Ờ, ok thế em xin phép được tiếp tục nhé. Ờ, anh Đỗ, nếu nếu mà anh trả kịp thì sau buổi học này anh Jimmy sẽ upload lại cái video ghi hình của buổi học hôm nay thì anh có thể thực hành thêm ở ở nhà nhé.
Ờ, tiếp theo thì em sẽ vào cái link số 3 này để em tạo một cái token, một cái native token. Ở đây thì em sẽ, sau khi vào cái trang web Cardano Native Token.com này, em sẽ ấn vào cái ADA Native Tokens ở bên tay trái đó. Cái token symbol này thì em sẽ đặt tên là Wrap BTC đi, còn tên của token thì em sẽ đặt là Bitcoin, ví dụ thế. Ở cái network này thì anh chị chọn pre-production và cái số lượng token mình muốn tạo, thì ở đây là chúng ta sẽ để nguyên là 10 triệu cái token. Sau đó chúng ta ấn vào cái chỗ accept các điều khoản của cái trang web này. Ok chưa? Sau đó ấn còn phần upload cái ảnh của token nữa mà nó không bắt buộc, đây là chúng ta có thể bỏ qua cái bước này. Anh chị ấn vào submit, thì sau khi ấn submit xong thì nó sẽ sang một cái trang tiếp theo. Thì ở đây họ yêu cầu chúng ta gửi 17,4 test ADA vào cái địa chỉ ví này của họ. Thì ở đây em sẽ copy cái địa chỉ ví của họ này. Thì em quay sang cái ví của chúng ta này, em sẽ tạo một cái giao dịch, ấn vào chỗ send này, xong rồi điền cái địa chỉ ví của họ vào đây này. Sau cái chỗ số lượng ADA thì chúng ta sẽ copy lại cái giá trị này của họ 17,40 này. Và em điền lại vào đây. Sau đó thì em ấn review transaction và xác nhận, điền cái mật khẩu mà chúng ta dùng để xác thực giao dịch. Sau khi thực hiện xong cái giao dịch gửi tiền cho bên tạo những cái tạo cái native tokens, thì chúng ta đợi một lúc thì họ sẽ gửi lại cho chúng ta cái 10 triệu cái native token mà chúng ta vừa tạo ở trang web của họ. Anh chị có câu hỏi gì không ạ? Ở trên website của họ thì họ đã hiện ra trạng thái là chúng ta đã trả tiền và token đã được đúc ra, đúc quay lại cái tiện ích ví ở đây, duyệt lại, load lại cái trang web. Chúng ta có thể check cái transaction. Ok, em đã nhận được cái 10 triệu cái token Bitcoin mà em vừa tạo rồi. Ờ, tiếp theo thì em sẽ demo, hướng dẫn anh chị tạo một cái hợp đồng trên Malo Playground. Thì ở đây em có để một cái QR code ấy, thì anh chị quét cái này thì quét cái mã này thì chúng ta sẽ sang được một cái trang web để vào cái công cụ Malo Playground, hoặc là em sẽ copy luôn cái link vào chỗ phần chat của Zoom. Hiện tại không ạ. Anh Long ơi, anh không, hiện tại không ạ là sao ạ, em chưa hiểu lắm. Là hiện tại chưa có câu hỏi nào ấy Mạnh ạ. Vâng vâng. Với lại là Sau khi cái vào cái trang token cái token của tớ tạo thì lại không có cái tên, tức là họ chỉ có một cái
Kiểu như là cái tên là Access 1KKRN thôi chứ không có tên Bitcoin như của Mạnh. Vâng, thế chắc là lúc mà anh điền cái token name, anh có điền cái Bitcoin vào, có điền cái tên của token vào không ạ? Có, mình điền là Titan nhưng mà chả hiện tên rồi, thôi kệ nó À, đi, không sao, không sao đâu nhỉ. vâng, chắc là nó chưa lốt được cái tên của token này, tại vì tên token nó sẽ lưu trong cái metadata và nó lưu ở một nơi khác cơ. Thì cái ví nó phải lốt được cái dữ liệu đấy thì nó mới update ảnh và tên của token cho chúng ta được. Ok. Thì cái thì, sau khi chúng ta vào cái trang web Malo Playground mà em vừa gửi ở trong cái phần link trong phần chat của Zoom ấy, thì ở đây anh chị có thể thấy cái giao diện của nó sẽ có những phần như này. Ở trên ở phần bên trên này thì sẽ có cái logo của Malo này, bên tay phải thì sẽ có cái tutorial, có link tutorial. Khi mà ấn vào đây thì nó sẽ ra một cái trang web tài liệu về cái ngôn ngữ Malo này. Thì ở đây anh chị có thể đọc những cái tài liệu nó sẽ bằng tiếng Anh, hoặc là chúng ta, chắc là anh Jimmy chia sẻ cái ờ, tài liệu, kho tài liệu của nhóm rồi đúng không? Có rồi, anh có nói buổi trước rồi. Vâng. Thì anh chị có thể vào cái kho tài liệu của nhóm chúng ta để đọc cái phần tài liệu này bằng tiếng Việt. Nhưng mà ở trên này sẽ có một cái phần video nhé. Ở trong đây em thấy là có rất nhiều video người ta hướng dẫn chúng ta sử dụng Malo để tạo ra những cái hợp đồng. Thì nếu mà anh chị có thời gian thì chúng ta có thể xem thêm cái video hướng dẫn này. Ok. Quay lại cái trang web Malo Playground thì bên dưới này sẽ có hai cái nút. Một cái nút là để mở lại những cái dự án cũ mà đã lưu ở GitHub, nhưng mà cái tính năng lưu dự án trên GitHub này thì nó đang bị lỗi và chúng ta chưa thể lưu được cái dự án của chúng ta, cái hợp đồng của chúng ta trên GitHub. Cho nên là ờ, chúng ta cũng không thể làm mở được những cái hợp đồng cũ nếu mà có trên GitHub của chúng ta. Ngoài ra thì có một cái nút là Open an Example này. Tức là chúng ta có thể mở những cái hợp đồng mẫu mà họ đã tạo sẵn để chúng ta có thể tham khảo và học và tìm hiểu thêm cách mà họ tạo hợp đồng. Ở dưới này thì sẽ có bốn cái icon tương với cả bốn cái cách mà chúng ta có thể tạo một cái hợp đồng Malo. Chúng ta có thể tạo bằng cái ngôn ngữ lập trình tên là JavaScript này, hoặc là tạo bằng cái ngôn ngữ lập trình tên là Haskell, hoặc là chúng ta có thể tạo bằng cái ngôn ngữ lập trình tên là Malo, hoặc là chúng ta có thể dùng cái công cụ tên là Broccoli để chúng ta kéo thả những cái khối lệnh, những cái mảnh ghép, kết hợp chúng vào với nhau để tạo thành một cái hợp đồng. Ở dưới thì sẽ có những cái đường dẫn đến cái trang web của Cardano và IOG. Ở bên tay góc dưới bên tay phải thì sẽ có đường dẫn đến cái nhóm Discord của cái nhóm tạo ra cái ngôn ngữ Malo này. Cái Zendesk thì sẽ dùng để chúng ta tạo những cái ticket, những cái yêu cầu để cho gửi đến những cái nhóm tạo ra cái ngôn ngữ Malo này. Thế thì như em đã giới thiệu ở đầu đầu buổi học thì chúng ta trong buổi học số 2 và số 3 thì chúng ta sẽ tập trung vào cách ờ, sử dụng những cái công cụ kéo thả các mảnh ghép những khối lệnh để tạo ra một cái hợp đồng đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta sẽ ấn vào cái Start in Blockly. Thì ở đây nó có một cái giao diện mới. Ở bên trên thì nó vẫn như cũ thôi. Ở trên là có cái logo của Malo và cái tutorial này. Ở bên dưới cái menu này sẽ có ấn một cái new project để chúng ta tạo ra một cái hợp đồng mới. Nó có thể tạo bằng Haskell hoặc là JavaScript, hoặc là viết bằng Malo, hoặc là chọn Blockly để tạo hợp đồng bằng cái công cụ kéo thả này. Open thì nó sẽ mở cái hợp đồng chúng ta lên trên GitHub. Open example thì mở ra một hợp đồng mẫu, và anh chị để ý là mỗi cái hợp đồng mẫu này nó đều có sẵn những cái ờ, phiên bản được viết theo từng cái cách khác nhau. Thì nếu mà chúng ta muốn xem cái phiên bản viết bằng Haskell hay là JavaScript hay là Blockly thì chúng ta có thể ấn vào những cái nút tướng này, thì nó sẽ load ra những cái hợp đồng cho chúng ta xem. Ví dụ một cái hợp đồng đây đi. Đấy thì khi bấm vào Blockly ấy thì nó sẽ tải ra cái hợp đồng mẫu cho chúng ta xem này. Để bấm zoom out
Thì anh chị có thể thấy là đây là một cái hợp đồng Malo, và nó được tạo bởi những cái khối lệnh đơn giản, những cái khối lệnh cơ bản. Và khi mà chúng ta tạo cái khối lệnh này thì chúng ta chỉ việc kéo thả những cái lắp ghép những cái khối lệnh vào với nhau. Em ví dụ đây là một khối lệnh này, còn đây là một cái khối lệnh này. Thì chúng ta kéo ghép vào đây được một cái khối lệnh phức tạp hơn, và dần dần chúng ta sẽ ghép những cái khối lệnh cơ bản vào nhau để tạo ra một cái hợp đồng phức tạp theo cái thiết kế của chúng ta để giải quyết cái bài toán mà chúng ta mong muốn. Ờ, Tiếp theo là ở hai bên tay phải này chúng ta sẽ có một cái nút là View as Malo và Send to Simulator. Thì cái nút View as Malo này là nó sẽ cho chúng ta xem cái đoạn mã được viết bằng ngôn ngữ Malo của cái hợp đồng mà chúng ta đang tạo bằng Broccoli này. Ví dụ khi mà chúng ta ấn vào View as Malo nhé, thì nó sẽ hiện ra cái đoạn mã. Cái mã này là ngôn ngữ là Malo, và cái chức năng của nó thì nó sẽ giống y hệt như cái phần hợp đồng mà chúng ta thiết kế bằng cái Blockly này. Thì chúng ta có thể ấn View as Malo hoặc là View as Blocks để chuyển đổi qua lại giữa hai cái format này. Tiếp theo là có một nút Send to Simulator. Thì cái nút này giúp cho chúng ta có thể test cái hợp đồng, có thể kiểm tra cái hợp đồng trong một cái môi trường giả lập. Tức là nó sẽ cho phép chúng ta mô phỏng những cái hành động của các bên tham gia, ví dụ như là gửi tiền vào hợp đồng này, hoặc là rút tiền ra khỏi hợp đồng, hoặc là trả lời những cái câu hỏi có trong hợp đồng. Ờ, khi mà chúng ta mô phỏng những cái hành động đấy thì chúng ta sẽ biết được cái kết quả mà ờ, hợp đồng thực hiện có đúng theo những cái thiết kế ban đầu của chúng ta hay không. Thì lát nữa sau khi tạo xong cái hợp đồng hoán đổi token thì em sẽ test thử cho anh chị xem. Bên dưới thì có những cái nút metadata này, static analysis và warning này. Thì đây là những cái tính năng nâng cao mà em sẽ giới thiệu ở trong buổi số 3, buổi hôm sau. Thì tạm thời chúng ta sẽ bỏ qua mấy cái nút ở dưới này nhé. Vào phần chính của cái giao diện này thì bên tay trái này sẽ có những cái ờ, khối lệnh. Ở bên tay trái ở đây là những cái loại khối lệnh này. Khi mà anh chỉ ấn vào một cái loại khối lệnh thì nó sẽ hiện thị ra những cái khối lệnh có trong thuộc cái loại đấy. Thì anh chỉ để ý là mỗi cái loại nó sẽ có một cái màu riêng này. Thì chức năng của cái từng khối lệnh này thì em sẽ giới thiệu trong quá trình chúng ta tạo từng cái hợp đồng, chứ em sẽ không giải thích tất cả các khối lệnh ngay lập tức bây giờ. Tại vì nếu mà giải thích ngay lập tức bây giờ thì chúng ta sẽ bị loạn và sẽ khó nhớ được chức năng của từng cái khối lệnh. Ờ, Ngoài ra thì có một cái ở ở giữa này thì nó sẽ là cái chỗ để chúng ta có thể lắp ghép những cái khối lệnh với nhau này. Em ví dụ nhé, khi mà ấn vào một cái loại khối lệnh xong rồi chúng ta kéo vào bên giữa này đấy, thả ra thì nó sẽ được dính vào trong này. Và tiếp tục thì chúng ta sẽ có thể kéo thêm những cái ờ, khối lệnh tương tự nữa để ghép vào từng cái chỗ trống này, ví dụ thế. Thì có một cái điểm cần lưu ý là khi mà anh chị ấn vào một cái khối lệnh ấy, thì ở bên anh chị để ý bên tay ờ, bên chỗ menu bên tay trái ấy, chỗ này này, thì khi mà chúng ta ấn vào một cái khối lệnh thì nó sẽ hiển hiển thị ra những cái ờ, khối lệnh tương ứng có thể ghép được vào trong từng cái chỗ trống của cái khối lệnh mà chúng ta vừa vừa chọn. Em ví dụ em ấn ra ngoài nhé, thì cái chỗ bên tay trái sẽ mất đi này. Em ấn vào cái khối lệnh chúng ta cần xây dựng này, thì nó sẽ hiển thị ra những cái lựa chọn cho chúng ta để chúng ta có thể ghép tiếp vào cái khối lệnh mà chúng ta đang chọn này. Ờ, Tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn anh chị tạo cái hợp đồng hoán đổi token. Thì chúng ở trên em ấn ở trên phần menu này, em ấn vào New Project này và ấn Property để tạo ra một cái hợp đồng mới này. Thì một cái hợp đồng cơ bản bắt đầu nó sẽ bắt đầu bằng một cái khối lệnh contract, và luôn luôn kết thúc bằng một cái khối lệnh close. Và anh chị nhớ giúp em là cái trình tự thực hiện
hợp đồng nó sẽ thực hiện từ từ ngoài vào trong. Ví dụ trong cái hợp đồng cơ bản này thì nó thực hiện cái khối lệnh contract ở bên ngoài trước, tiếp theo thì nó mới thực hiện cái khối lệnh close ở bên trong sau. Thế thì đấy là cái trình tự thực hiện các cái khối lệnh trong một cái hợp đồng Malo. Thì ở đây em sẽ tạm thời kéo cái khối lệnh close này ra bên ngoài nhé, em để ra bên ngoài. Cho em click vào cái khối lệnh contract này, thì ở bên tay trái nó sẽ cho chúng ta hiển thị ra một cái gợi ý. Khi mà chúng ta ấn vào cái gợi ý này thì nó sẽ liệt kê ra những cái khối lệnh mà chúng ta có thể ghép vào cái chỗ trống của cái khối lệnh contract này. Thì ở đây thì có những cái khối lệnh tên là when này, hoặc là pay này, hoặc là if này, và let này, hoặc là assert này, hoặc là close. Thì trong cái hợp đồng khoán đổi token đấy, ban đầu chúng ta sẽ phải cái hợp đồng của chúng ta sẽ chờ đợi cái người mua, người ta sẽ gửi cái ADA vào hợp đồng của chúng ta, đúng không ạ? Thì cái khối lệnh em sử dụng ở đây sẽ là khối lệnh when. Cái tác dụng của khối lệnh when này, nó dùng để hợp đồng sẽ chờ đợi hành động của một bên tham gia trong hợp đồng. Và cái hành động chờ đợi là gì thì nó sẽ được ghép vào cái chỗ trống đầu tiên này này. Đây, chỗ trống đầu tiên này. Và nó sẽ chờ đợi đến một khoảng thời gian nhất định. Thì cái thời hạn hợp đồng chờ đợi, chúng ta sẽ chọn ở cái chỗ này. Tiếp theo là nếu mà đã quá thời hạn chờ đợi mà các bên tham gia hợp đồng ấy, người ta chưa thực hiện cái hành động mà cái hợp đồng đang chờ đợi, thì hợp đồng sẽ thực hiện cái khối lệnh được ghép ở cái ô continue as này. Em lấy ví dụ khi mà em ghép cái khối lệnh when này vào cái chỗ khối lệnh contract của chúng ta, thì em ấn vào khối lệnh when nhé, thì sẽ có nó sẽ hiển thị ra hai cái gợi ý. Đầu tiên là case này, và thứ hai là contract này. Thì em ấn vào case. Có một cái lưu ý nữa là cái thứ tự gợi ý ở đây nó sẽ tương ứng với cả những cái thứ tự của những cái chỗ trống ở trong cái khối lệnh mà chúng ta đang chọn nhé. Ví dụ em lấy cái chỗ trống đầu tiên này thì nó sẽ tương ứng với cả cái gợi ý đầu tiên là cái case này. Cái chỗ trống thứ hai thì nó sẽ tương ứng với cả cái gợi ý thứ hai là cái contract này. Thì với chỗ trống đầu tiên là cái hành động mà cái hợp đồng chúng ta sẽ chờ đợi là gì, thì em sẽ ấn vào case này. Xong ở đây sẽ có ba cái khối lệnh tiếp theo. Thì chúng ta theo hợp đồng thì chúng ta sẽ chờ đợi người mua người ta gửi ADA vào hợp đồng, đúng không ạ? Thế em kéo cái khối lệnh nó tên là deposit ra, và chúng ta sẽ ghép vào cái chỗ trống đầu tiên của cái khối lệnh when. Thì cái khối lệnh deposit này có chức năng của nó là ờ, nó sẽ cho phép một cái địa chỉ ví bên ngoài hợp đồng gửi một cái token với một cái số lượng nhất định vào bên trong một cái tài khoản nội bộ của hợp đồng. Cái token này có thể là ADA, hoặc là có thể là một cái native token khác. Còn cái địa chỉ ví còn cái tài khoản nội bộ ở bên trong hợp đồng ấy, thì nó sẽ anh chị có thể hiểu nó như thế này. Em lấy ví dụ, khi mà chúng ta có một cái ví A để ở bên ngoài ở bên ngoài hợp đồng, đúng không ạ? Thì khi mà cái ví A này gửi em lấy ví dụ gửi một số tiền là 80 ADA vào hợp đồng đi. Đấy, thì khi mà gửi vào hợp đồng xong thì người ta có thể chúng ta có thể thiết kế là cái ví A này sẽ gửi vào tài khoản nội bộ của một người nào đó, có thể là gửi vào tài khoản nội bộ của chính cái ví A này chẳng hạn, hoặc là có thể gửi vào một cái tài khoản nội bộ của một ví khác. Thì em ví dụ ở đây là khi mà gửi vào tài khoản nội bộ của A nhé, thì trong hợp đồng của chúng ta này, nó sẽ có 80 ADA, và cái 80 ADA này nó sẽ thuộc vào cái tài khoản nội bộ của cái ví A này. Còn trong quá trình chúng ta thiết kế hợp đồng mà chúng ta thiết kế thêm một cái khối lệnh ờ, chuyển tiền giữa các tài khoản trong trên các tài khoản nội bộ trong một hợp đồng chẳng hạn. Ở đây em ví dụ là cái tài khoản nội bộ của ví A chuyển 30 ADA sang cái tài khoản nội bộ của ví B chẳng hạn thế.
Thì sau khi thực hiện xong cái khối lệnh chuyển tiền giữa hai tài khoản nội bộ với nhau ấy, thì lúc này là cái tài khoản nội bộ của A thì chỉ có 50 ADA thôi, và cái tài khoản nội bộ của B sẽ có 30 ADA. Tuy nhiên là cái ADA mà cái hợp đồng này đang quản lý thì nó vẫn là 80 ADA như ban đầu, chỉ khác là trong cái 80 ADA này thì 50 ADA sẽ là thuộc tài khoản nội bộ của A, và 30 ADA này sẽ thuộc tài khoản nội bộ của B. Thì anh chị để ý lưu ý cái khái niệm tài khoản nội bộ này giúp em nhé. Anh chị có câu hỏi gì không ạ? Tớ có câu hỏi là cái tài khoản nội bộ B đấy là tài khoản nội bộ của người bán token à? Hay là cũng là của người người A luôn? Ờ, tùy theo mình thiết kế anh ạ, có thể là tài khoản nội bộ của người bán hoặc là của một người khác, đấy là tùy theo mình thiết kế thôi, Thế thì của một bên bất kỳ. chẳng hạn như là cái người A là người mua đúng không ạ? Tức là người ta gửi ADA thì là người mua Vâng, token, vâng, đúng không? Thì bây giờ vâng. người A buộc phải chuyển ADA vào tài khoản nội bộ của người A chứ không được chuyển thẳng sang tài khoản nội bộ của người B, đúng không? Người B là người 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 bán. Tức là bắt buộc phải theo một cái bước Vâng. là A là chuyển tài khoản nội bộ vào của A trước chứ không được chuyển thẳng Không, sang B. từ ví A có thể chuyển thẳng sang cái tài khoản nội bộ của B được anh ạ, chứ không bắt buộc phải chuyển vào tài khoản nội bộ của A đâu. Nó ở đây chúng ta có thể ờ, ví dụ em lấy cái lệnh deposit của chúng ta nhé, vẫn là 80 ADA đúng không ạ? Ờ, khi mà thực hiện deposit mà chúng ta chọn chuyển vào tài khoản nội bộ của B chẳng hạn, thì lúc này trong cái hợp đồng của chúng ta thì tài khoản nội bộ B sẽ có 80 ADA, và tài khoản nội bộ của A sẽ không có gì cả. Thì chuyển vào đâu là do chúng ta thiết kế thôi, còn Malo họ không quy định là bắt buộc phải chuyển vào A hay là bắt buộc phải chuyển B. Vâng vâng, Ok ok. chưa? Dạ. Vâng. Ok, thì quay lại cái phân tích cái hợp đồng này. Ờ, thì ở đây em ấn vào cái deposit nhé, thì nó sẽ hiện ra những cái mảnh ghép, những cái khối lệnh mà chúng ta có thể ghép vào những cái chỗ trống của cái khối lệnh deposit này. Thì chỗ trống đầu tiên em ấn vào cái from party này, thì ở đây sẽ có hai cái khối lệnh. Thì cái address này nó đại diện cho một cái địa chỉ ví. Ờ, địa chỉ ví, còn cái role này nó đại diện cho một cái vai trò của một bên tham gia hợp đồng. Thì cái cố định role này thì em sẽ hướng dẫn anh chị ở trong cái buổi học sau. Còn hôm nay thì chúng ta sẽ sử dụng cái cố lệnh address này. Em kéo vào cái phần ô trống đầu tiên của cái deposit này, em thả vào đây. Thì ở đây chúng ta sẽ cái buy này là người chuyển tiền là ai, còn thì amount ở này là chuyển tiền vào tài khoản nội bộ của ai. Đấy, và cái chỗ trống thứ hai nhé thì à, không phải, cái into account of này thì mới là chuyển vào tài khoản nội bộ của ai. Thì ở đây nó từ cái party ở bên tay trái này, thì ở đây em cũng dùng cái address này. Đấy. Thì bây giờ em sẽ mở cái ví Lace ra để copy cái tài khoản, cái địa chỉ ví của người mua đúng không ạ? Ở đây em chọn người mua này. Thì em đến sao chép địa chỉ này, và em điền một cái chỗ trống của address này. Khi người mua chuyển tiền vào hợp đồng thì trước mắt này em sẽ chuyển vào cái tài khoản nội bộ của người mua. Ờ, lý do tại sao thì lát nữa em sẽ giải thích sau. Cái chỗ trống thứ hai của cái deposit, tức là cái the amount of này, tức là cái số lượng chúng ta cần chuyển vào là bao nhiêu. Thì ở đây em ví dụ là người mua và người bán thực hiện một cái giao dịch là 100 ADA đổi lấy 10 cái Bitcoin chẳng hạn. Thì ở đây cái số lượng em sẽ kéo một cái khối lệnh tên là constant,
ra và ghép vào cái chỗ này. Ở đây ở cái chỗ số lượng này em sẽ điền là 100. Còn cái currency thì nó tương ứng với cả cái token bên tay trái này. Em ấn vào token và ấn vào, ở đây nó cho chúng ta chọn là Lovelace hoặc là một cái native token, thì em kéo cái Lovelace ra, và một ADA thì sẽ bằng 1 triệu Lovelace đúng không ạ? Thì ở cái chỗ số lượng ở bên trên này thì chúng ta sẽ phải thêm 6 số 0 vào đằng sau cái số 100 này. Ờ, tiếp cái continue as này tức là khi mà khi mà người mua đã chuyển xong 100 ADA vào đồng thì hợp đồng sẽ thực hiện cái khối lệnh nào tiếp theo. Thì ở đây chúng ta sẽ ờ, chờ đợi người bán chuyển cái token Bitcoin vào hợp đồng của chúng ta đúng không ạ? Thì ở đây cái phần continue as này thì em cũng ấn vào phần contract này và chọn when để chờ đợi. Và cái hành động chờ đợi là gì thì chúng ta tiếp tục kéo cái deposit vào cái when bên trong này. Và ở đây là ai sẽ là người chuyển tài sản vào hợp đồng, thì đây là người bán sẽ chuyển cái Bitcoin vào hợp đồng đúng không ạ? Thì em sẽ chọn buy này, address này, và ở phần này em copy cái địa chỉ ví của người bán. Em copy và xong rồi em sẽ điền vào cái ô bên trong của cái khối lệnh address này, và ở chỗ into account of tức là chuyển vào cái tài khoản nội bộ nào, thì ở đây em cũng chuyển vào cái tài khoản nội bộ của người bán. Thì để cho nhanh thì chúng ta có thể copy chúng ta có thể duplicate cái address này, tạo ra một cái khối lệnh address có giá trị tương ứng này và ghép vào phần into account này. Còn cái phần amount số lượng này thì chúng ta sẽ chọn giá trị là 10 đúng không? Thì ở đây anh chị khéo giúp em cái khối lệnh constant ra và kép vào cái chỗ này, sau đấy là chọn cái số lượng là 10. Và cái currency thì chúng ta sẽ ấn vào cái bên tay trái là cái token này, chọn cái token with currency and token name này, cái khối lệnh nó này, và chúng ta kéo vào cái chỗ currency của cái deposit. Thì trong cái khối lệnh currency này nó sẽ có hai cái ô trống cho chúng ta điền. Thì cái ô trống đầu tiên chúng ta cần điền cái policy ID của cái native token đấy. Còn cái ô trống thứ hai thì chúng ta sẽ cần điền cái tên của cái token. Ở đây em lấy ví dụ nhé, ở trong cái token Bitcoin mà em vừa tạo đúng không, thì anh chị ấn vào cái token Bitcoin này, thì cái policy ID anh chị kéo xuống dưới thì sẽ có cái policy ID này. Thì anh chị copy giúp em cái giá trị này, xong rồi chúng ta sẽ điền vào cái chỗ ô trống đầu tiên của cái khối lệnh token with currency này. Còn cái token name thì chúng ta sẽ copy cái tên token bên trên của em là Bitcoin, em sẽ copy cái này và điền vào cái ô trống thứ hai của cái khối lệnh này. Xong rồi, thì sau khi mà người bán đã chuyển cái token Bitcoin của mình vào hợp đồng, thì lúc này hợp đồng đã có đủ ADA của người mua và Bitcoin của người bán, thì bây giờ hợp đồng sẽ thực hiện một cái hành động là hoán đổi giá trị của hai cái tài sản này vừa cho hai bên đúng không ạ? Bitcoin sẽ được trả cho người mua và ADA sẽ được trả cho người bán. Thì ở đây để chuyển giá trị giữa hai cái tài khoản nội bộ trong hợp đồng, thì em sẽ sử dụng cái khối lệnh tên là pay. Thì lúc mà anh chị ấn vào cái khối lệnh deposit này, ờ, ở bên tay trái ấn vào contract nhé, thì chúng ta sẽ có thể thấy được một khối lệnh tên là pay này. Ờ, anh chị kéo cho em cái khối lệnh này ra và cắn và ghép nó vào phần continue as của cái deposit bên trong nhé. Thì cái pay này nó sẽ có 5 cái chỗ trống để cho chúng ta ghép tiếp. Thì 5 cái chỗ trống này tương ứng với cả 5 cái gợi ý để ở bên tay trái này. Vậy thì cái gợi ý đầu tiên nó là cái payee, tức là ai sẽ là người nhận được cái số tiền chúng ta định chuyển. Còn ở dưới là amount of, tức là chúng ta sẽ chuyển với số lượng là bao nhiêu.
tiếp theo là of currency, tức là chuyển cái token gì, ADA hay là native token. Tiếp theo là from account of, tức là chúng ta sẽ lấy từ cái tài khoản nào để chuyển đi. Và cuối cùng là continue as, tức là sau khi chuyển xong thì hợp đồng sẽ thực hiện cái khối lệnh nào tiếp theo. Thì ở đây cái payee thì em sẽ chọn là đầu tiên em sẽ lấy ADA của tài khoản nội bộ, ADA trong tài khoản nội bộ của người mua để chuyển sang tài khoản nội bộ của người bán, đúng không ạ? Thì ở đây em sẽ pay là khi anh chị ấn vào cái khối lệnh pay này và ấn vào phần PI bên tay trái này, ở đây sẽ hiển thị cho chúng ta hai cái lựa chọn là khối lệnh account of hay là khối lệnh party. Account of thì nó có nghĩa là sẽ chuyển sang một cái số tiền, chúng ta chuyển sang một cái tài khoản nội bộ ở bên trong hợp đồng. Còn cái khối lệnh party thì nó có nghĩa là cái số tiền đấy sẽ chuyển thẳng ra bên ngoài cái địa chỉ ví của người nhận, chứ nó không còn ở bên trong cái hợp đồng nữa. Thì đầu tiên em sử dụng cái account trước nhé, sau đó thì chúng ta sẽ sử dụng cái pay party để so sánh sự khác biệt giữa hai cái này. Thì đầu tiên em sử dụng cái account trước, em kéo cái account vào cái payee này. Sau rồi khi mà anh chị ấn vào cái account này, ở bên tay trái nó sẽ hiển thị ra một cái gợi ý tiếp theo là cái party này. Anh chị ấn vào cái party này, xong rồi chúng ta kéo cái address này ghép vào cái ô trống của cái khối lệnh account này. Và cái address này thì chúng ta cần điền cái địa chỉ ví của người nhận, tức là ở đây là người nhận là người bán, đúng không? Thì em copy cái địa chỉ ví của người bán ở đây này, sau đó em điền vào cái chỗ trống này. Amount of thì tức là cái chúng ta sẽ chuyển 100 ADA của người mua vào, đúng không ạ? Thì em copy cái constant 100 triệu lớp đây này, ở ở bên trên này, em duplicate này ra và em kéo xuống, em ghép vào chỗ bên dưới. Tương tự như thế, em copy, em duplicate cái lớp đây này, em kéo xuống bên dưới. Form account of tức là chúng ta sẽ lấy 100 ADA này từ từ tài khoản nội bộ nào. Thì em copy cái address, cái địa chỉ của người mua, em duplicate ra này, em kéo xuống bên dưới này và ghép vào cái chỗ trống form account. Đấy thì như này là chúng ta đã thực hiện xong cái hành động là chuyển 100 ADA từ cái tài khoản nội bộ của người mua sang cái tài khoản nội bộ của người bán. Và tiếp theo cái phần continue as này, tức là sau khi mà thực hiện các hành động chuyển này xong thì chúng ta sẽ làm gì tiếp theo? Thì tiếp theo là chúng ta sẽ phải chuyển cái 10 cái Bitcoin từ cái tài khoản nội bộ của người bán về cái tài khoản nội bộ của người mua, đúng không ạ? Thì tương tự như thế, phần continue as này, khi mà em ấn vào cái có lệnh pay nhé, bên tay trái nó sẽ hiển thị ra những cái gợi ý này, và cái gợi ý cuối cùng nó tên là contract này, anh chị ấn vào thì sẽ có hiển thị ra cái khối lệnh pay này. Thì chúng ta kéo tiếp cái khối lệnh pay này và ghép vào cái phần continue as này. Đấy. Thì tương tự như những cái chỗ bên trên thôi, thì cái payee này là cái địa chỉ ví của người nhận là gì, thì chúng ta sẽ chọn account of này, xong rồi tiếp theo là address kéo vào bên trong này, xong rồi copy cái địa chỉ ví của người mua vào đây. Amount thì sẽ là 10, đúng không ạ? Copy cái 10 này, Ctrl C này, Ctrl V này, rồi copy xuống bên dưới này. Và cái currency thì là cái Bitcoin của chúng ta, đúng không ạ? Thì em copy cái chỗ cái cấu lệnh mà chúng ta ghi cái thông tin của Bitcoin ở bên trên này, Ctrl C này, Ctrl V này, xong kéo xuống bên dưới này, ghép vào cái chỗ currency này, xong rồi from account đó, tức là chúng ta sẽ lấy 10 Bitcoin này từ cái tài khoản nội bộ nào. Thì ở đây là chúng ta sẽ lấy từ cái tài khoản nội bộ của người bán, đúng không ạ? Thì cái phần này ờ, anh chị có thể copy cái địa chỉ của người bán bên trên được, hoặc là chúng ta sẽ điền party address này, và copy cái địa chỉ ví của người bán là bên ví Lovelace, bên ví Lace, copy cái địa chỉ này, xong rồi điền vào bên này. Và khi mà đã thực hiện xong hai cái lệnh pay, tức là tiền ADA từ tài khoản người mua chuyển sang tài khoản của người bán,
và Bitcoin từ tài khoản người bán chuyển sang tài khoản của người mua xong thì hợp đồng sẽ kết thúc, đúng không ạ? Thì khi mà hợp đồng kết thúc thì chúng ta sẽ sử dụng cái khối lệnh close để kết thúc một cái hợp đồng. Thì anh chị ấn vào cái lệnh cái khối lệnh pay thứ hai này, ở cái chỗ chống continue as này, thì anh chị ở phần contract bên tay trái anh chị chọn giúp em cái khối lệnh close bên dưới cùng, và anh chị kéo ra ghép vào cái chỗ continue as của cái khối lệnh pay thứ hai này. Thì ngoài ra thì chúng ta sẽ có hai cái chỗ trống khác của hai cái khối lệnh when. Thì khi mà anh chị ấn vào cái khối lệnh when nhé, thì nó sẽ hiển thị ra cái gợi ý, đúng không ạ? Thì bên tay trái anh chị ấn vào contract và cũng kéo cái khối lệnh close và ghép vào những cái chỗ trống của chỗ trống continue as của hai cái khối lệnh when giúp em. Thì như vậy là chúng ta sẽ đã tạo xong một cái hợp đồng hoán đổi token cơ bản. Em sẽ giải thích lại cái trình tự hợp đồng được thực hiện như thế nào nhé. Ờ, như anh chị như em đã giải thích lúc trước là khi mà hợp đồng bắt đầu thực hiện thì nó sẽ thực hiện từ bên ngoài vào bên trong, đúng không ạ? Thì ví dụ em ẩn ờ, những cái thu gọn những cái khối lệnh bên trong lại để chúng ta cho dễ theo dõi. Thì đầu tiên là khi mà hợp đồng thực hiện bắt đầu bằng contract này, sau đó nó sẽ đi tiếp vào bên trong là when này, nó sẽ chờ đợi ở đây giờ chúng ta sẽ chờ đợi cái hành động gửi tiền vào hợp đồng, tức là nó sẽ tương ứng với cái khối lệnh deposit, đúng không ạ? Thì ở đây là chúng ta sẽ chờ đợi người mua chuyển 100 ADA vào hợp đồng, và sẽ ở trong cái hợp đồng đấy thì sẽ ờ, chuyển vào cái tài khoản thực vụ của người mua. Trong trường hợp mà người mua không thực hiện cái hành động mà gửi tiền đấy, sau khi đến cái thời hạn em ví dụ em đấy em chọn cái thời hạn là người mua cần gửi tiền vào là ngày 13 tháng 12. Nếu mà quá cái thời hạn này mà người mua không gửi tiền vào thì hợp đồng sẽ thực hiện cái khối lệnh ở bên dưới, tức là close, tức là lúc này hợp đồng sẽ kết thúc. Còn ví dụ nếu mà người mua đã gửi 100 ANDA vào hợp đồng trước khi cái thời hạn này, trước khi đến cái thời hạn này, thì hợp đồng sẽ thực hiện tiếp cái khối lệnh ở bên trong cái deposit này. Thì cái khối lệnh này thì chúng ta sẽ chờ đợi tiếp người người bán, chờ người bán gửi cái Bitcoin vào hợp đồng của chúng ta, đúng không ạ? Thì đây em sẽ cho thời hạn mà hợp đồng chờ đợi là đến ngày 14 đi. Thế, trong trường hợp mà người bán đến ngày 14 vẫn chưa gửi Bitcoin vào hợp đồng thì lúc này em đang thiết kế là nó sẽ ở chỗ này là sẽ close, tức là kết thúc hợp đồng này. Vậy thì em có một câu hỏi đặt ra là ờ, cái số tiền 100 ADA ban đầu mà người mua đã gửi vào hợp đồng ấy, thì lúc khi mà hợp đồng kết thúc ở cái giai đoạn này thì cái số tiền đấy nó sẽ như thế nào, nó sẽ bị khóa trong hợp đồng hay là nó sẽ được trả về cho người mua hay là trả về cho người bán? Trả về cho người bán nhé. Trả về cho người bán ạ. Trả về cho người mua, những người mua đang chuyển vào mà không có ai chuyển lại thì phải trả về cho người mua. À rồi rồi, đúng rồi, đúng rồi, trả về cho Tức người là mua. của ai thì chuyển trả lại cho người đấy. Đúng rồi, đúng Đúng rồi. rồi. Vâng. Ờ, ờ, để cho biết được là người bán hay người mua thì chúng ta sẽ quay lại cái phần ví dụ này để em giải thích kỹ hơn về cái này. Khi mà hợp đồng thực hiện đến cái khối lệnh close nhé, thì cái ý nghĩa của nó là sẽ kết thúc hợp đồng, nhưng mà trước khi nó kết thúc hợp đồng thì nó sẽ thực hiện một công việc, tức là hoàn trả lại những cái số tiền trong cái tài khoản nội bộ của của địa chỉ ví ấy, về những cái địa chỉ ví tương ứng. Ở đây em lấy ví dụ nhé. Khi mà A chuyển ví dụ A chuyển 80 ADA vào tài khoản nội bộ của địa chỉ ví B chẳng hạn, thì lúc này nếu mà hợp đồng close ở bước này thì cái 80 ADA này sẽ được chuyển về cho B hay là chuyển về cho A?
Anh chị có đoán được không ạ? Chuyển về cho B. Đúng rồi, thì nó sẽ chuyển, tại vì cái tài khoản nội bộ này nó gắn liền với cái địa chỉ ví của B mà, thì khi mà hợp đồng close nó sẽ chuyển về 8B này về cho B. Thì đấy chính là cái lý do mà khi mà em thực hiện cái lệnh deposit đầu tiên đấy. Thì em sẽ chuyển vào cái tài khoản nội bộ của người mua, chứ không chuyển ngay vào tài khoản nội bộ của người bán. Để khi mà em thiết kế cái lệnh deposit đầu tiên đấy, thì cái 100 đô la này sẽ được chuyển vào tài khoản nội bộ của người mua, để đề phòng trường hợp mà ví dụ người bán người ta không chuyển 10 Bitcoin vào đồng, thì hợp đồng sẽ close, thì cái số tiền trong cái tài khoản 100 ADA trong cái tài khoản nội bộ của người mua này, nó sẽ được hoàn trả lại về cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Còn nếu mà ở mức deposit đầu tiên này nhé, mà chúng ta chọn ở đây là chuyển ngay vào tài khoản nội bộ của người bán chẳng hạn, thì trong trường hợp mà người bán người ta không chuyển 10 Bitcoin vào, hợp đồng đến cái giai đoạn close, thì cái 10 trong ADA này từ cái tài khoản nội bộ của người bán sẽ là chuyển về ví của người bán bên ngoài, đúng không ạ? Thì lúc này là người mua sẽ bị mất 100 ADA. Thì đấy là cái lý do mà khi mà lệnh deposit ban đầu thì em chuyển vào cái tài khoản nội bộ của người mua trước. Thì, và Cho tiếp chị theo hỏi thì một chút, cho chị hỏi một chút. dạ, Thế dạ mình có thể thiết kế một cái hợp đồng là chị chuyển từ người mua sang thẳng ví của người bán, đúng rồi nhá. Nhưng mà chị viết một cái lệnh là nếu như close thì cái tiền từ cái ví người bán đấy nó lại chuyển ngược lại ví người mua được chứ, đúng không? được, được. Nhưng mà như thế thì chúng ta sẽ bị mất thêm một cái lệnh pay nữa. Em lấy ví dụ Không, nhé. nhưng mà có nghĩa là mình hoàn toàn, ví dụ như là mình hoàn toàn có thể làm như thế được mà, đúng không? Chứ không phải nhất quyết là cứ phải Ờ, cái kia, đúng không? đúng Yeah. rồi, nhưng mà nó sẽ mất thêm một cái thao tác nữa. Em lấy ví dụ chưa hợp Thì chị tại nhé. vì ví dụ như là Dạ, người mua ấy, người ta có thể là người ta bảo là cái người mua ấy, người ta tức là như này nha. Ôi, nói người mua người bán chị hơi loạn, nhưng đại khái là dạ, chị chẳng hạn, chị muốn vâng, tức là như nào? Chị muốn mua của một người khác, nhưng cái người khác đấy nó yêu cầu là chị phải giống như là mở LC ấy, là phải đặt cái tiền vào vâng, cái tài vâng, khoản phía bên ngân hàng của nó, để như kiểu vâng, là mình phải có niềm tin là thằng này có tiền, nhưng nó cứ ở ví nó ấy, vâng, mình cũng nhìn nhìn đấy, nó cũng vâng, không ổn, đúng không? Chị nghĩ là vâng, không, chị chỉ hỏi thế để rõ thôi. Thế mình thêm một dạ lệnh vâng. thôi. Tức là khi mà người mua người ta chuyển vào hợp đồng này nhé, thì lúc này là người bán đã thấy được là trong cái hợp đồng này đã có 100 ADA rồi, nhưng mà là Vâng. hiện tại nó đang ở cái tài khoản nội bộ của người bán, người mua thôi. Còn em ví dụ là trong trường hợp mà chúng ta chuyển thẳng vào cái tài khoản nội bộ của người bán nhé, em lấy ví dụ đây, đây là tài khoản nội bộ của chúng ta, là sẽ chọn tài khoản nội bộ của người bán, đúng không? Ở đây trong trường hợp mà người bán người ta không gửi 10 Bitcoin vào đây, thì hợp đồng sẽ close, đúng không ạ? Thì trước khi close thì chúng ta sẽ phải chuyển lại cái 100 ADA này từ tài khoản nội bộ của người bán về cái tài khoản nội bộ của người mua, đúng không ạ? Thế thì chúng ta sẽ, thay vì close ngay lập tức, thì chúng ta sẽ thực hiện thêm một cái lệnh pay ở Ok, đây. ok, ok. Ok, thì sau đó chúng ta mới close, thì tiền nó mới được hoàn trả lại từ cái tài khoản nội bộ của người bán về tài khoản nội bộ của người mua. Em ví dụ thế. Đấy, em tiếp tục nhé. Trong trường hợp mà người bán người ta chuyển 10 cái Bitcoin vào hợp đồng, thì tiếp theo là hợp đồng sẽ thực hiện hai cái lệnh pay ở bên trong này, đúng không ạ? Thì cái pay đầu tiên là sẽ chuyển 100 ADA từ tài khoản nội bộ của người mua về tài khoản nội bộ của người bán. Tiếp theo là chuyển 10 Bitcoin từ tài khoản nội bộ của người bán về tài khoản nội bộ của người mua, và cuối cùng là hợp đồng sẽ kết thúc. Thì ở đây sau khi tạo xong thì chúng ta có thể test cái hợp đồng này bằng cách là ấn vào cái nút là Send to Simulator. Đấy. Thì ở đây nó có hiển thị ra ba cái nút này. Thứ nhất là download as station, tức là chúng ta có thể tải cái nội dung của hợp đồng này theo cái định dạng hay theo cái format JSON về máy tính của chúng ta. Nó sẽ là một cái file, và nó sẽ có một cái tuân theo cái dữ liệu hợp đồng lưu trong cái file đấy, nó sẽ phải tuân theo một cái quy tắc nhất định ờ, của mà do bên thiết kế cái ngôn ngữ mà lâu họ quy định ra. cái nút cái nút thứ hai là cái nút export to Malo runner này.
cái Malo Runner này là một cái công cụ để chúng ta có thể triển khai hợp đồng và chạy hợp đồng này trên mạng testnet. Tuy nhiên là cái công cụ này nó đã bị lỗi từ từ tháng 5 rồi, nên là chúng ta hiện tại là chúng ta không thể sử dụng cái hợp đồng cái công cụ này để chúng ta triển khai hợp đồng này lên mạng blockchain nữa. Ờ, trong trong buổi học số số 5 thì em sẽ hướng dẫn anh chị cách sử dụng cái Malo CLI để chúng ta có thể triển khai hợp đồng và chạy hợp đồng trên blockchain. Còn cái nút thứ ba là Start Simulation này, tức là chúng ta sẽ bắt đầu vào môi trường giả lập để mô phỏng những cái hành động của các bên tham gia để chúng ta có thể kiểm tra những các hợp đồng của chúng ta có thể thực hiện đúng theo những cái mà chúng ta đã thiết kế hay không. Còn cái bên tay trái này thì nó là cái nội dung của hợp đồng nhưng mà được viết bằng cái ngôn ngữ Malo thôi. Thì ở đây em sẽ ấn vào cái nút Start to Assess Simulation. Thì đây là những cái action này là những cái hành động mà chúng ta có thể mô phỏng được. Em ví dụ ban đầu thì hợp đồng sẽ chờ đợi người mua gửi 100 ADA vào hợp đồng, đúng không ạ? Thì ở đây là ở bên dưới này, nó sẽ có một cái hành động là deposit 100 ADA từ cái ví bên ngoài của người mua vào cái tài khoản nội bộ của người mua. Anh chị đấy là cứ cứ wallet thì là cái ví bên ngoài, còn account thì là cái tài khoản nội bộ của hợp đồng. Ngoài ra thì nó còn một số cái hành động khác mà chúng ta có thể mô phỏng. Tức là ví dụ chúng ta có thể mô phỏng là thời gian hiện tại đã chạm đến cái mốc thời hạn uh, time out của cái hành động này chẳng hạn, hoặc là chúng ta có thể mô phỏng là hợp đồng này đã đến cái thời điểm kết thúc hợp đồng chẳng hạn. Thế thì khi mà chúng ta test các trường hợp hợp đồng thì chúng ta có thể mô phỏng từng hành động để kiểm tra xem là hợp đồng có thực hiện đúng cái thiết kế của chúng ta hay không. Thì em ví dụ nhé, ở bước đầu tiên thì chúng ta có thể mô phỏng là người bán người mua đến cái thời hạn mà em quy định ở bên bên hợp đồng là ngày 13, đúng không ạ? Đây anh chị để khi mà di trong con chuột vào chỗ next time out này là thời hạn là ngày 13 và người mua không gửi 100 ADA vào hợp đồng. Thì em ví dụ em mô phỏng hành động này, em ấn vào cái nút cộng này, thì đây ở bên dưới là nó sẽ hiển thị ra cái lịch sử giao dịch này. Thì ban đầu là hợp đồng bắt đầu này, và đến cái thời hạn ngày 13 thì hợp đồng sẽ kết thúc và nó sẽ không có cái hành động gì được xảy ra cả. Và cái công cụ giả lập cái công cụ giả lập này nó còn một cái tính năng nữa rất hay, đó chính là cái tính năng undo. Vậy nó sẽ cho phép ta quay trở lại cái bước trước để test thêm những cái hành động tiếp theo, những cái nhánh tiếp theo. Đúng không? Thì em ví dụ em bật vào undo này, ở đây em không test cái trường hợp mà hợp đồng quá đến thời hạn nữa, mà ở đây em test trường hợp mà người mua chuyển 100 ADA vào hợp đồng. Thì em ví dụ em bấm vào đây này. Đấy, thì lúc này là người mua chúng ta đã mô phỏng xong cái hành động mà người mua chuyển 100 ADA vào hợp đồng. Và khi mà anh chị để ý cái phần transaction log ở bên dưới này, thì đây, khi mà hợp đồng start này, sau đó thì ở bên tiếp theo là người mua đã deposit, tức đã chuyển 100 ADA từ cái ví của họ vào cái tài khoản nội bộ của họ. Đấy. Thì tiếp theo là hợp đồng sẽ đợi người bán chuyển Bitcoin vào hợp đồng, đúng không ạ? Thì ở đây là những bên dưới là những cái hành động, những cái action mà chúng ta có thể mô phỏng. Ví dụ ở đây em mô phỏng cái trường hợp mà người bán không chuyển về Bitcoin vào hợp đồng. Ờ, khi mà đến ngày 14 mà một người bán vẫn chưa chuyển 10 Bitcoin vào đồng thì lúc này hợp đồng sẽ close, đúng không ạ? Thì trước khi close thì nó sẽ thực hiện một ờ, cái cái, um, cái lệnh là ờ, chuyển 100 ADA từ cái tài khoản nội bộ của người mua về lại cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua, sau đó nó mới kết thúc hợp đồng đấy. Thì đây chính là cái lệnh close của chúng ta ấy, chính là nó thực hiện cái công việc này và nó mới kết thúc cái hợp đồng của chúng ta. Ở đây em quay lại cái bước trước và em tiếp tục test các trường hợp mà người người bán người ta chuyển 10 Bitcoin vào hợp đồng. khi mà người ta khi mà người bán đã chuyển xong 10 Bitcoin vào vào cái tài khoản nội bộ của anh ấy này, thì hợp đồng sẽ trả 100 ADA
từ cái tài khoản nội bộ của người bán sang tài khoản nội bộ của người mua này, và hợp đồng chuyển 10 Bitcoin từ tài khoản nội bộ của người mua sang cái tài khoản nội bộ của người từ tài khoản nội bộ của người bán sang tài khoản nội bộ của người mua. sau đấy thì Sau đấy là hợp đồng sẽ close đúng không ạ? Và khi mà nó close thì nó sẽ chuyển những cái token, những cái ADA từ cái tài khoản nội bộ về cái địa chỉ ví bên ngoài tương ứng. Thì đây là hai cái lệnh chuyển tiền của cái close. Thì ở đây em sẽ copy em sẽ lưu lại cái lịch sử giao kỳ này. Để vào bên này nhé, bên Google Sheet này. Đấy. Để lát nữa chúng ta có thể so sánh xem là khi mà chúng ta ờ, ở cái lệnh pay này, như em đã nói trước ấy, ở chỗ pay này chúng ta có thể chọn là trả về một cái tài khoản nội bộ hoặc là trả về địa chỉ ví bên ngoài luôn. Thì bây giờ em sẽ demo cái trường hợp mà trả về địa chỉ ví bên ngoài luôn, và chúng ta sẽ chạy lại cái hợp đồng đấy để xem là nó khác biệt như thế nào so với việc trả về cái địa chỉ ví bên trong hợp đồng nhé, trả về cái tài khoản bên trong hợp đồng. Để đây em không dùng cái account nữa mà em dùng party này. Trong cái party này thì em sẽ address này và copy cái giá trị này vào đây thôi. Và chúng ta sẽ tiếp tục test lại hợp đồng, send to simulation này, xong rồi ấn vào start simulation này. Thì ở đây bước đầu tiên vẫn là chờ người mua người ta chuyển 100 ADA vào hợp đồng, sau đó là chờ người bán người ta chuyển 10 Bitcoin vào đồng. Và sau khi chuyển xong thì anh chị để ý là cái lịch sử giao dịch này. Sau khi mà đã chuyển 100 ADA vào hợp đồng và người bán đã chuyển 10 Bitcoin vào đồng, thì cái hợp đồng sẽ trả 100 ADA từ cái tài khoản nội bộ của người mua ra cái địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Tiếp theo là hợp đồng sẽ chuyển 10 Bitcoin từ cái tài khoản nội bộ của người bán ra cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Và lúc này là hợp đồng sẽ close đúng không ạ? Và tại vì hiện tại đến cái thời điểm này cái tài khoản nội bộ bên trong hợp đồng không còn gì cả, cho nên là cái lệnh close nó sẽ không cần phải thực hiện thêm cái công việc gì cả, và nó có thể kết thúc hợp đồng luôn. Thì ở đây em sẽ chụp lại cái phần lịch sử giao dịch này và em cho nó sang bên này. Đấy, anh chị để ý có thể thấy là khi mà chúng ta sử dụng cái phần cái pay này mà chúng ta chuyển thẳng ra cái địa chỉ ví bên ngoài ấy, thì khi mà hợp đồng close thì nó sẽ bớt được hai cái thao tác là chuyển tiền từ cái tài khoản nội bộ về cái địa chỉ ví bên ngoài tương ứng. Thì chúng ta đã bớt được hai cái thao tác pay cuối cùng này đúng không ạ? Ok, anh chị có câu hỏi gì không ạ? Thế thì ưu điểm của của cái phương án thứ hai thì nó như nào? Phương án thứ hai thì khi mà cái hợp đồng này, tại vì hợp đồng sẽ thực hiện ít thao tác hơn, cho nên là Dung lượng nhỏ cái hơn đúng không? thứ nhất là không phải dung lượng ngắn hơn, mà cái số lượng cái cái mức thực hiện của cái Bluetooth ấy, cái Bluetooth validator. Tức là anh chị có thể hiểu là một cái node đúng không ạ? Cái node Cardano nó sẽ thực hiện những cái lệnh trong hợp đồng này, và khi mà nó thực hiện ít cái hành động hơn thì cái phí mà chúng ta phải trả nó sẽ ít hơn. Ok, tức là kiểu chương trình nó ngắn hơn. Đúng rồi, vâng. Ok. Nếu vậy thì à, nếu như vậy thì liệu nó có bị nặng dung lượng nhỉ? Nếu mà nó dài, chương trình dài hơn. Tuy nhiên rồi tại vì khi mà sau này khi mà chúng ta đi triển khai hợp đồng này lên mạng Cardano chẳng hạn, thì toàn bộ cái nội dung hợp đồng này sẽ được lưu trong một cái giao dịch, và hợp đồng càng dài thì cái giao dịch đấy sẽ càng to, cái dung lượng càng to, và cái phí mà chúng ta phải trả nó sẽ càng nhiều. Nếu mà đơn giản Ok. như thế thì người ta lại nghĩ ra cái địa chỉ tài khoản để làm gì, chắc là một số mục đích khác nữa không phải đúng không anh? Đúng rồi. Vâng vâng.
Thì trong cái hợp đồng thứ hai mà chúng ta học thì sẽ thấy được cái tác dụng của cái tài khoản nội bộ. Tài khoản nội bộ thì nó trước khi mà ờ, tài khoản nội bộ nhé thì nó chỉ thực hiện việc chuyển đổi của những cái tài sản bên trong hợp đồng thôi. Còn cái tài sản đấy nó chưa ra ngoài, nó chưa thoát khỏi hợp đồng đấy, thì chúng ta có thể thiết kế những cái khối lệnh tiếp theo để chúng ta có thể hoán đổi, chuyển lại những cái tài sản đấy từ những cái tài khoản nội bộ. Còn nếu mà anh chị dùng cái lệnh ở chỗ Pay này mà anh chị trả thẳng ra cái địa chỉ ví bên ngoài ấy, thì cái ADA này nó có 80 ADA này nó sẽ không còn nữa, nó chỉ là không ADA thôi. Thì lúc này nếu mà chúng ta muốn lấy lại ADA này thì chúng ta lại phải đợi người ta gửi cái ADA vào, đúng không ạ? Chứ hợp đồng không thể lấy ADA từ ví bên ngoài mà ép buộc, bắt buộc người ta phải lấy ADA vào để sử dụng được. Mình Này muốn hỏi, giống mình muốn hỏi thêm một chút về cái chủ thể, ví dụ như là mình và một bạn nữa không biết một chút gì về cái hợp đồng Malawi này, mà muốn Vâng, giao kèo để hợp đồng Malawi thực hiện thì lại phải qua một cái người ở giữa viết lên cái hợp đồng này, đúng không? Chứ hai bên có đâu biết gì đâu. đúng rồi, thì nó sẽ sinh ra một cái vai trò, một cái cơ hội là cái người thứ ba ấy sẽ có một cái nghề, anh ấy sẽ cái nghề này sẽ tạo ra những hợp đồng để cho người khác sử dụng. Và cái hợp đồng đấy khi mà ví dụ khi mà sử dụng hợp đồng nhé thì anh chị có thể đọc được cái nội dung của hợp đồng người ta thiết kế là gì. Còn trong trường hợp mà anh chị chưa biết về Malo chẳng hạn, chúng ta không hiểu cái hợp đồng người ta viết là gì, thì chúng ta có thể dựa vào những cái ờ, ví dụ số lượng người dùng đã sử dụng cái hợp đồng này chẳng hạn, để có thể tin tưởng rằng hợp đồng này thực hiện đúng theo cái mà chúng ta mong muốn. Hơi khó ấy Đấy, nhỉ. Hoặc là Điều này hoặc nói về là móc nối hợp đồng nhau này thì chết. đúng rồi, ví dụ như Tao là không hiểu thì không ổn. ví dụ như là em với chị Ly đều không biết cả, nhưng mà em lại móc mỏng với cả Bạch, bảo Bạch ơi viết một cái hợp đồng có lợi cho anh đi, chị Ly chị đưa Bitcoin cho anh mà anh không trả nữa, thì chị Ly đọc chị cũng không biết gì hết. ờ, Đúng không ạ? hoặc là Có nghĩa là mình cái chỉ người một chỗ nào mà mình không hiểu là mình toi luôn nữa. Đúng rồi, tức là vẫn phụ Đó, thuộc vào cái ông ở giữa là ông viết hợp đồng. Đấy. vâng, đúng không. rồi. Ờ, khi mà ông viết hợp đồng nhé, thì nếu mà chúng ta muốn an toàn ấy, thì chúng ta có thể yêu cầu ông viết hợp đồng này phải thuê một cái bên thứ ba để audit lại cái hợp đồng đấy. Và cái bên thứ bên cái bên audit chuyên audit kia, nếu mà họ sau cái quá trình kiểm toán xong, họ xác nhận là cái hợp đồng này an toàn, thực hiện đúng theo những gì mà cái bên trung gian mô tả, thì lúc này chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm là chúng ta có thể sử dụng cái hợp đồng này, đúng không ạ? Không, nhưng mà chị nghĩ là như này, nó sẽ nảy sinh ra một cái đơn vị trung gian mà ví dụ chị viết một cái yêu cầu là tôi muốn giao dịch một cái như này, yêu cầu tôi như này và nó cần phải như này, thế là cái bên đấy sẽ chịu trách nhiệm về cái sự chính xác của việc đấy và chị không phải check nữa. Chứ còn chị lại Vâng. còn ngồi đọc cái đống này chắc chị đau đầu chết ngất À, luôn. có ta phải test được mà. khi mà người ta ờ, Khi mà người ta đưa cho ta cái hợp đồng, đúng không, thì chúng ta có thể tải cái hợp đồng đấy vào cái phần Malo Playground này, và chúng ta chạy giả tập để xem những Chị cái chỉ đang nghĩ rằng trường là hợp. em đang test rồi tất cả mọi thứ này là em đều phải có chuyên môn. Chẳng hạn như là đây là bọn chị còn còn ngờ ngớ hơn biết. Chứ còn ví dụ như nó sang phổ cập ấy, nó sẽ là những cái thứ đặt hàng hoặc là đưa ra yêu cầu và sẽ có một đơn vị đủ uy tín và chịu trách nhiệm được với những việc này thực hiện cho mình ấy. Chứ còn nếu mà ngồi đọc như này test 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 này một hồi test ngất luôn. Vâng. Người ta có thể hướng dẫn chị được luôn mà, ví dụ như bây giờ chị mua cái hợp đồng của người ta đúng không, thì người ta sẽ test chị cho chị luôn, ví dụ đúng không, mình chỉ chuyển một khoản nhỏ thôi đấy, thao Không, tác nhưng mà trực chị tiếp. chị hiểu ý của mọi người rồi, nhưng chẳng hạn nhá, giống như là luật sư soạn cho mình một cái hợp đồng với các điều khoản đúng không, mình đọc mình nghe mình hiểu, hoặc là mình yêu cầu là đây tôi có những yêu cầu này và anh hãy thực hiện đúng cho tôi, đây yêu cầu của tôi đây tôi ghi rất là rõ ở đây và anh thực hiện đúng cái ra đúng đáp số này là được, còn tất cả mọi thứ sai sót thì là anh sẽ phải chịu trách nhiệm. Chị nghĩ là về sau người ta phải làm việc như thế chứ. Không, chị không thể giao tính mạng của mình cho thằng khác được, chị vẫn phải phải có thêm thằng khác check chéo nữa. Phức tạp hết nhỉ. À thế thì lúc Không, nào mà thằng nào tử tế mà xây dựng được cái thương hiệu là hoàn toàn tin tưởng thì thằng đấy lại chiến thắng đúng không? đúng rồi, sau này có thể là sẽ có những cái gọi là vote phi tập trung hay là gì đấy nữa.
Cho nên nó Hoặc là mới sau này có thể sinh Tại ra vì ví dụ như là cái kiểm mình toán. ví dụ như mình đi làm như này nhá, xong lại đi bên cạnh mình lại liên tục phải có một người check hợp đồng, bởi vì mình không có khả năng check hết được. Đây là những cái hợp đồng đơn giản thôi, sẽ có những cái hợp đồng phức tạp hơn. Thế là mình phải có một người có chuyên môn hoặc có khả năng, hoặc một đơn vị đại diện để đi làm. Thì khác gì bây giờ nha, mình đang làm nhiều khi là, tại sao chị nói những cái vấn đề này rất là dễ, bởi vì chị đi làm thực tế ấy, mình không có luật sư, mình cũng bị vấp váp, nhưng mà nhiều khi mình cũng có thể tự làm được. Nhưng nếu như mà nói như vậy thì có nghĩa là lúc nào mình phải kè kè đi theo mình một cái chuyên môn. Và thực ra mà nói thì chị nghĩ là đây chị chỉ bàn bàn rộng thôi, về sau chắc là nó phải ra một cái gì đó để mà nó có thể nhận được những cái yêu cầu một cách chính xác hoặc đơn giản ấy. Chứ còn nhìn nhìn cái này thì không hẳn, khó mà phổ cập ạ. em nghĩ nó sẽ có hai trường hợp. Một trường hợp là những cái hợp đồng chúng ta hay dùng trong sống hàng ngày, và một cái trường hợp là hợp đồng chuyên sử dụng trong một cái mục đích cụ thể của doanh nghiệp anh chị chẳng hạn. Thì những hợp đồng mà chúng ta hay sử dụng trong cuộc sống hàng ngày ấy, ví dụ giao dịch, mua bán token hay là vân vân gì đó, thì nó sẽ có một cái chợ để bán những cái mẫu hợp đồng đấy, và người dùng có thể mua lên đấy để thuê hoặc là mua cái mẫu hợp đồng đấy để sử dụng. Còn ví dụ trường hợp mà anh chị cần cái hợp đồng mà cụ thể nó thiết kế theo cái yêu cầu của anh chị chẳng hạn, thì đương nhiên là chúng ta sẽ phải có thêm một cái bên chuyên gia nữa để check chéo, để kiểm tra xem là nó đúng hay không. Chị cũng chưa rõ lắm, nhưng mà chị có một cái chứng kiến từ đầu đến cuối của việc sử dụng QR nhá, QR code từ hồi cách đây Vâng, khoảng 17 năm á, là rất vâng, là khó chịu và không thể nào mà sử dụng nổi. Nhưng bây giờ cái việc sử dụng đấy nó rất là dễ dàng, do tất cả các hạ tầng của nó đáp ứng được cái đấy. Đến bà bán rau bây giờ vâng, vâng. cũng được cái QR code ở ở ở gánh rau chẳng hạn. Thì chị cũng nghĩ là cái hợp đồng này, đây chị chỉ bàn ra là vì là mình đang học để biết một cái nghề, để hiểu một cái việc ấy. Thì chắc là nó phải Dạ ra vâng. một cái nội dung là làm cái gì đấy để tạo nên một cái sự vô cùng dễ để sử dụng ấy. Chứ còn bây giờ mỗi cái lần sử dụng sợ chết sừ lên được chỉ sợ bị sao ấy. Vâng. Ờ, cái hợp đồng hoán đổi token này, anh chị có câu hỏi gì không ạ? Nếu không thì chúng ta sẽ bắt đầu một hợp đồng thứ hai. Ok. Thế thì em sẽ sang hợp đồng tiếp theo. Trước đó thì em sẽ nói qua lại những cái khối lệnh mà chúng ta đã học. Ờ, Trong quá trình mà chúng ta tạo ra hợp đồng hoán đổi token đấy, thì chúng ta học bốn cái khối lệnh là when này, deposit này, pay này, và close này, đúng không? Thì cái khối lệnh when là cái chức năng của nó là dùng để chờ đợi một cái hành động được thực hiện bởi một trong các bên tham gia hợp đồng. Ví dụ như là có thể là người tham gia, người ta sẽ chuyển tiền vào hợp đồng chẳng hạn, hoặc là người ta sẽ trả lời một cái câu hỏi gì đó của hợp đồng, để người ta cung cấp những cái thông tin từ cái thế giới thực bên ngoài cho hợp đồng biết. Và đương nhiên là nếu mà nó chờ cái quyết định chờ này, thì nó sẽ phải chờ trong một khoảng thời gian nhất định. Thì chúng ta sẽ chọn cái khoảng thời gian đấy ở chỗ chỗ số 2 này. Và nếu mà khi mà đã quá cái thời hạn mà cái bên tham gia hợp đồng chưa thực hiện các hành động mà họ cần thực hiện, thì cái hợp đồng của chúng ta sẽ thực hiện tiếp cái khối lệnh được ghép vào ở chỗ số 3 này. Tiếp theo là cái khối lệnh deposit. Thì cái khối lệnh này sẽ giúp là ờ, một cái bên một cái bên tham gia hợp đồng, họ sẽ gửi ADA từ cái địa chỉ ví bên ngoài của họ vào trong hợp đồng ADA, hoặc là có thể native token. Thì cái số tiền được gửi vào đấy sẽ được gửi vào trong một cái tài khoản nội bộ ở bên trong hợp đồng. Thì cái lệnh deposit này sẽ có 5 cái chỗ trống. Cái đầu tiên là ai sẽ là người gửi này, cái thứ hai là gửi với số lượng bao nhiêu này, thứ ba là gửi với token gì, thứ tư là gửi vào cái tài khoản nội bộ của ai, và thứ năm là cái khối lệnh mà hợp đồng sẽ thực hiện tiếp theo sau khi cái hành động deposit này đã xong. Tiếp theo là khối lệnh pay. Thì cái khối lệnh pay, tác dụng của nó là chuyển tài sản, chuyển ADA hoặc là chuyển native token từ một cái tài khoản nội bộ sang một cái tài khoản nội bộ khác, hoặc là từ một cái tài khoản nội bộ sang một cái địa chỉ ví bên ngoài.
Thì ở đây là nó cũng có 5 cái chỗ trống. Pay là cái ai sẽ là người nhận cái số tiền đấy này, amount of là số lượng bao nhiêu này, currency là cái token là gì này, from account là lấy từ cái tài khoản nội bộ nào. Ở continue as thì nó cũng tương tự như cái deposit, là sau khi thực hiện xong cái lệnh pay này thì hợp đồng sẽ thực hiện cái khối lệnh gì tiếp theo. Ngoài ra thì chúng ta học cái khối lệnh close, thì tác dụng của nó là trước khi mà kết thúc hợp đồng thì nó sẽ kiểm tra xem là những cái tài khoản nội bộ bên trong hợp đồng còn sót lại tài sản gì không. Nếu mà có thì nó sẽ hoàn trả lại cho những cái địa chỉ ví bên ngoài tương ứng với cái tài khoản đấy. Ok. Thì, tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn mọi người cái hợp đồng thứ hai là hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ. Tức là cái bài toán ở đây là người A và người B. Người A thì muốn mua một cái vật phẩm, một cái sản phẩm vật lý của người B. Ở đây ví dụ là một cái điện thoại chẳng hạn, và người A sẽ trả giá, dùng ADA để giao dịch, hiện giao dịch đấy. Thì cái bài toán này nó cũng tương tự như cái bài toán swap token mà chúng ta học ở trước. Tuy nhiên có một cái khác biệt ở đây, tức là cái điện thoại mà người ta bán ấy, cái sản phẩm điện thoại ấy, thì nó là một cái sản phẩm lý chứ nó không phải là một cái token ở trên mạng blockchain, đúng không ạ? Thì chúng ta không thể chuyển cái điện thoại này vào cái hợp đồng để nó thực hiện hoán đổi được, mà người bán sẽ phải chuyển cái điện thoại này đến cái địa chỉ nhà của người mua, đúng không ạ? Và người mua thì sẽ chuyển ADA trên blockchain về cái địa chỉ ví của người bán. Ờ, nhưng mà có một cái vấn đề đặt ra là khi mà người mua người ta chuyển ADA vào hợp đồng để ký quỹ ấy, thì làm sao hợp đồng biết được là cái điện thoại đã được ship đến địa chỉ nhà của người mua, để nó biết được là để nó có thể ờ, thanh toán cái số tiền đấy cho người bán. Thì ở đây là ờ, chúng ta sẽ yêu cầu người người mua trả lời một số câu hỏi. Em lấy ví dụ nhé, khi mà người mua người ta chuyển ADA vào hợp đồng để ký quỹ này, sau đó là người bán sẽ ship cái điện thoại này về sang cho người mua này, và lúc này người hợp đồng sẽ hỏi người mua là đã nhận điện thoại hay chưa. Nếu mà người mua xác nhận, thêm một cái xác nhận nữa, bảo là đã nhận điện thoại rồi, thì hợp đồng sẽ chuyển ADA ký quỹ trong hợp đồng về địa chỉ ví của người bán. Trong trường hợp mà người mua người ta không người mua ấy, người ta xác nhận là chưa nhận được điện thoại ạ, thì lúc này hợp đồng sẽ hỏi người bán xem là điện thoại đấy đã được giao cho người mua hay chưa. Nếu mà người bán cung cấp một cái xác nhận là chưa giao điện thoại, đúng không ạ, thì lúc này là bên người mua và người bán đã đồng thuận là điện thoại chưa giao, thì lúc này hợp đồng sẽ trả lại ADA cho người mua. Tuy nhiên nếu mà trường hợp mà người bán ờ, xác nhận là đã giao điện thoại rồi, thì lúc này là có sự tranh chấp, có sự bất đồng giữa người mua và người bán, đúng không ạ? Thì lúc này chúng ta sẽ cần một bên thứ ba là một bên trung gian để đưa ra cái quyết định là xem là ai sẽ là người đúng trong hai người này. Thì ờ, ở đây em sẽ có một cái người trung gian nữa. Trong trường hợp mà hai bên xảy ra mâu thuẫn, người trung gian sẽ đưa ra cái quyết định của mình. Ví dụ người trung gian chọn là người mua là người đúng, thì ADA sẽ được trả về cho người mua. Còn nếu mà người trung gian xác nhận là người bán là người đúng, thì ADA sẽ được thanh toán cho người bán. Thì đấy là các bước thực hiện cái logic của hợp đồng mà chúng ta sẽ tạo trong cái phần đấy, playground. Ok, vậy em sẽ quay lại phần playground nữa. Trước khi tạo hợp đồng mới thì em sẽ hướng dẫn anh chị cách lưu lại cái hợp đồng mà chúng ta đã tạo nhé. Thì khi mà anh chị tạo xong hợp đồng này, thì anh chị ấn vào phần view as Marlow này. Ở đây nó có một cái nút là copy link này. Anh chị ấn vào copy link và anh chị lưu vào một cái file đó giúp em.
Em đấy từ em lưu vào đây chẳng hạn, hợp đồng hoán đổi token, về em lưu đây. Thì sau này ví dụ anh chị mà muốn xem lại hợp đồng này thì anh chị copy cái link này, anh chị mở một cái tab khác và anh chị paste vào đây, thì nó sẽ ra cái nội dung hợp đồng nhưng mà viết bằng ba lô, đúng không ạ? Thì anh chị ấn vào view as block này, thì đấy thì nó sẽ hiển thị lại cái hợp đồng mà chúng ta tạo bằng Blockly. Ok, vậy em sẽ sau khi lưu đồ xong thì em sẽ ấn vào new project để em tạo một cái hợp đồng mới, chọn là vẫn tạo bằng Blockly và em chọn là không lưu lại cái hợp đồng này lên GitHub. Ok, thì cái hợp đồng giao dịch tài sản của kỳ quỹ của chúng ta thì bắt đầu chúng ta sẽ đợi người mua, người ta chuyển ADA vào hợp đồng, đúng không? Đợi thì chúng ta vẫn sử dụng cái cố định quen này. Chuyển tiền vào hợp đồng thì sử dụng deposit này, bởi cái địa chỉ từ cái địa chỉ ví của người mua, đúng không ạ? Thì thay vì copy cái địa chỉ ví của người mua thì ở đây em sẽ viết luôn là địa chỉ ví của người mua. Em viết này để cho chúng ta dễ nhìn thôi nhé. Còn sau này khi mà chúng ta xong hợp đồng và chúng ta test các thứ ok rồi thì những cái chỗ nào mà có chữ địa chỉ ví của người mua thì anh chị lại copy cái địa chỉ ví của người mua cho anh chị thay đổi thay thế nó vào đây giúp em. Ok chị ạ. Em viết nhà để chúng ta dễ xây dựng hợp đồng. Amount thì ví dụ ở đây người mua và người bán thống nhất với nhau là sẽ thanh toán 100 ADA cho cái điện thoại này chẳng hạn, thì cái amount thì em sẽ chọn là 100 triệu đất place. Vào địa chỉ ví của người ừm, ở đây thì em sẽ chọn là chuyển luôn vào cái địa chỉ ví của người bán luôn, và chuyển luôn vào cái tài khoản nội bộ của người bán luôn. Tại vì sao ạ? Tại vì chúng ta hợp đồng sẽ mặc định là cái giao dịch cái dạng giao dịch này thực hiện thành công, tức là người người bán đã nhận được điện thoại rồi. Thì nếu mà trong trường hợp mà khi mà hợp đồng hỏi là người bán đã nhận được điện thoại hay chưa mà người bán không trả lời, thì hợp đồng mặc định là người bán đã nhận được rồi và tiền nó sẽ được trả trả về cho người, em xin lỗi. Ờ, Khi mà hợp đồng hỏi người mua xem đã nhận được điện thoại chưa mà người mua người ta không trả lời trả lời hợp đồng, thì hợp đồng sẽ mặc định là người mua đã nhận được điện thoại rồi và người mua sẽ trả cái số tiền ký quỹ trong hợp đồng cho người bán. Điều ấy tương với nghĩa là có nghĩa là nếu mà người mua mà chưa nhận được điện thoại thì anh ấy phải có nghĩa vụ, anh ấy phải có trách nhiệm là gửi trả lời cái câu hỏi của hợp đồng, tức là gửi một cái xác nhận cho hợp đồng để hợp đồng biết là cần phải giữ lại cái khoản tiền ký quỹ này, đúng không ạ? Còn nếu mà anh ấy không không thực hiện cái nghĩa vụ anh ấy là phải trả lời câu hỏi của hợp đồng thì hợp đồng mặc định là cái giao dịch đã thực hiện thành công rồi và nó sẽ tự động chuyển cái tiền cho người người bán. Sau khi deposit xong nhé thì em sẽ hợp đồng sẽ bắt đầu hỏi người người mua xem là bạn đã nhận được điện thoại hay chưa. Thì khi mà hỏi thì cũng là một cái hành động của người dùng, của bên tham gia hợp đồng, đúng không ạ? Thì khi mà hợp đồng cần các bên tham gia thực hiện một hành động nào đó thì nó luôn luôn phải chờ các bên tham gia thực hiện hành động. Thì tại vì hợp đồng nó thụ động và nó không thể là bắt buộc các bên tham gia phải thực hiện cái gì, yêu cầu gì đó chẳng hạn. Thì ở đây thì em sử dụng tiếp cái lệnh when này, và cái phần case này bên trong em sẽ chọn là choice. Choice ở đây có nghĩa là cái tính năng của cái khối lệnh choice này nó sẽ đưa ra một cái câu hỏi và và một bên tham gia của hợp đồng có thể cung cấp cái lựa chọn của họ cho cái câu hỏi này, và tùy vào cái lựa chọn mà các bên tham gia đưa ra là gì thì hợp đồng sẽ thực hiện những cái công việc tiếp theo, những cái khối lệnh tiếp theo. Thì đây em
Name này là cái tên tên câu hỏi, thì anh em sẽ đặt tên là người mua đã nhận được điện thoại chưa, ví dụ thế. Choi owner tức là ai sẽ là người trả lời câu hỏi này. Thì ở đây cái phần party này, bên tay trái phần party thì em sẽ kéo address này ra và em copy là địa chỉ ví của người mua này, tức là chỉ có người mua mới được trả lời câu hỏi này thôi. Cái phần choice bounds này thì là những cái giá trị mà người mua có thể chọn, những cái đáp án mà người mua có thể lựa chọn để trả lời cho cái câu hỏi này. Thì em cho người ta chọn từ 0 hoặc là 1, thì chỉ có hai cái đáp án để cho người ta chọn thôi. Và chúng ta quy ước là 0 tức là ừ, chưa nhận được điện thoại, và 1 tức là đã nhận được điện thoại rồi. Và sau khi mà người mua trả lời xong cái câu hỏi này thì chúng ta sẽ thực hiện tiếp cái khối lệnh ở continue ask này. Nhưng mà trước khi chọn, trước khi làm tiếp ở chỗ này thì em sẽ kéo cái khối lệnh close này cho vào cái when này, để trong trường hợp mà người mua người ta không trả lời cái câu hỏi này đến cái thời hạn nhất định thì hợp đồng sẽ close, và cái số tiền ký quỹ 100 ADA sẽ chuyển từ cái địa chỉ ví của người bán, chuyển từ cái tài khoản nội bộ của người bán về cái địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Ok. Ờ, Còn nếu mà trong trường mà người mua đã trả lời cái câu hỏi này thì chúng ta sẽ kiểm tra cái đáp án mà người ta chọn là gì, là 1 hay là không. Thì ở đây em sẽ phần continue ask này, em sẽ kéo cái lệnh kéo khẩu lệnh if observation vào đây. If observation này nó có cái chức năng là nó sẽ hợp đồng sẽ kiểm tra một cái điều kiện gì đó, và tùy thuộc vào là cái điều kiện đấy là cái kết quả của điều kiện đấy là đúng hay là sai, thì nó sẽ thực hiện những cái khối lệnh tương ứng. Ờ, Nếu mà đúng thì nó sẽ thực hiện khối lệnh ghép ở chỗ then này, còn nếu mà sai thì nó sẽ thực hiện khối lệnh ghép ở chỗ else này. Cái chỗ observation nhé, em sẽ đây là những cái điều kiện mà chúng ta có thể ghép vào cái chỗ cái khối lệnh if này. Thì em sẽ kéo cái value equal to này, thì cái giá trị gì sẽ bằng với cái gì đó ở đây. Đây là một cái điều kiện kiểm tra xem mà hai cái bên tay hai cái chỗ trống này có bằng, giá trị nó có bằng nhau không. Thì cái chỗ trống đầu tiên em sẽ chọn cái khối lệnh là choice name by gì đó ở đây này, em kéo vào cái chỗ trống đầu tiên. Còn cái khối lệnh choice này thì nó sẽ tương ứng với cả cái đáp án mà người người mua người ta đã lựa chọn. Thì đây chúng ta sẽ sử dụng cái kiểm tra, chúng ta sẽ kiểm tra xem cái đáp án của người mua đã chọn có bằng với cái giá trị 1 hay không. Ở đây em kéo sang 1 nhé. Đấy. Còn nếu mà nó đúng là 1 thì chúng ta sẽ thực hiện, thì hợp đồng sẽ thực hiện cái cố lệnh được ghép vào chỗ then này. Còn nếu mà nó khác 1, tức là trong trường này nó sẽ là bằng 0 đúng không, thì nó sẽ thực hiện cái khối lệnh được ghép vào chỗ else này. Còn cái chỗ choice name by gì đó đây thì cái name này sẽ là cái tên của câu hỏi này, chúng ta sẽ copy cái tên câu hỏi ở bên trên, paste vào cái chỗ name này. By tức là ai sẽ là người trả lời, thì chỗ này chúng ta sẽ copy cái address này, chúng ta có paste vào đây. Đấy. Thì nếu mà người người mua mà trả lời là đã nhận được điện thoại rồi, tức là anh ấy chọn cái đáp án là 1, thì lúc này là hợp đồng sẽ close đúng không? Thì hợp đồng close thì nó sẽ trả tiền từ tài khoản nội bộ của người bán về địa chỉ của bên ngoài của người bán. Còn nếu mà trong trường hợp mà người mua chọn là không, tức là tôi chưa nhận được điện thoại, thì hợp đồng tiếp theo hợp đồng sẽ hỏi người bán xem là bạn đã giao điện thoại cho người mua hay chưa đúng không ạ? Thì ở đây cái phần else này em sẽ tiếp tục kéo một cái lệnh when vào đây để chờ người bán người ta trả lời câu hỏi. Và hợp đồng sẽ mặc định là nếu mà người bán không trả lời câu hỏi thì hợp đồng sẽ mặc định là sẽ trả lại tiền cho người mua. Tại vì ví dụ chúng ta sẽ quy định là khách hàng là thượng đế mà, nếu mà người bán anh ấy không thực hiện cái nghĩa vụ ấy là xác nhận là đã giao được hàng hay chưa,
thì hợp đồng sẽ mặc định là hàng chưa được giao và trả lại tiền cho người mua. Thì trước khi chờ người bán người ta hỏi, người ta trả lời nhỉ, thì em sẽ thực hiện một cái lệnh pay trước. Pay ở đây này. Em kéo vào phần else này. Pay này em sẽ, trước tiên này em sẽ trả lại cái tiền, trả lại số tiền 100 ADA ký quỹ ở trong tài khoản nội bộ của người bán về lại tài khoản nội bộ của người mua. Thì pay là sẽ là, ở đây chúng ta sẽ chọn tài khoản nội bộ đấy nhé, tại vì nếu mà chọn party tức là tiền sẽ trả về ngay về cái địa chỉ ví bên ngoài luôn. Thì nếu mà hàng chưa được giao thật thì lúc này người bán nếu mà hàng đã được giao rồi thì lúc này người bán đã bị mất tiền rồi, đúng không ạ? Thì đây là một trong những cái ví dụ mà chúng ta biết được là tại sao lại phải dùng account up chứ không phải là dùng party. Tại vì nếu mà dùng account up thì tiền nó vẫn ở trong hợp đồng, thì sau này nếu mà cái điện thoại đấy đã được giao rồi thì chúng ta vẫn có thể lấy lại tiền từ cái tài khoản nội bộ của người mua và trả lại cho tài khoản nội bộ của người bán. Thì ở đây em chọn là người người nhận được cái số tiền này sẽ là người mua này. Amount of thì là 100 triệu lướt đây, và lấy từ cái tài khoản nội bộ của người bán, đúng không ạ? Sau khi đã chuyển tiền từ tài khoản nội bộ của người bán về lại tài khoản nội bộ của người mua thì chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh when ở đây để hỏi xem là người bán có hàng đã được giao hay chưa. Ờ, ở đây hỏi hỏi thì em sẽ chọn cái khối lệnh choi nhé. Tạm thời em sẽ chưa điền cái khối lệnh này vội. Và đây em tiếp tục điền tiếp cái khối lệnh when này. Trong trường hợp mà người bán mà không trả lời cái câu hỏi đấy thì hợp đồng sẽ close, đúng không ạ? Thì ở bước trước là chúng ta đã chuyển lại tiền ký quỹ từ tài khoản nội bộ của người bán về tài khoản nội bộ của người mua rồi, cho nên là nếu mà hợp đồng close thì tiền sẽ được trả lại từ tài khoản nội bộ của người mua về cái địa chỉ phí bên ngoài của người mua. Còn nếu mà trong trường hợp mà ok, em chào anh Long nhé. Còn trong trường hợp mà người bán trả lời câu hỏi thì ở đây chúng ta sẽ đặt tên câu hỏi là ờ, điện thoại đã được giao hay chưa, và cái choice owner này là ai sẽ là người trả lời câu hỏi này, thì em sẽ cho người bán là người trả lời câu hỏi này. Choice bounds này tức là những cái giá trị mà người ta có thể chọn, hoặc là những cái đáp án mà người ta có thể chọn để cho trả lời cho câu hỏi đấy, thì em cũng cho người ta chọn từ 0 đến 1, chỉ có hai giá trị là 0 và 1 thôi. Tiếp theo là khi mà người ta đã chọn xong thì chúng ta sẽ kiểm tra xem là người ta chọn giá trị gì để chúng ta có thể thực hiện những cái khối lệnh tương ứng với cái giá trị mà người bán đã chọn. Thì cái phần continue as này, em ở bên tay trái em ở contract này kéo cái if observation này em cho vào bên dưới này. Observation này thì chúng ta cũng kiểm tra cái giá trị hai giá trị xem có bằng nhau không. Thì ở bên observation này em kéo cái value is equal to something, em kéo vào đây. Thì cái giá trị đầu tiên sẽ là cái đáp án mà người bán người ta chọn là gì, và chúng ta sẽ kiểm tra xem cái đáp án người ta chọn có bằng với cái số số 1 hay là số 1 hay không, em ví dụ thế. Thì cái name này thì chính là cái tên câu hỏi mà chúng ta đang hỏi này. Em copy cái tên hỏi vào đây, điện thoại đã được giao hay chưa, và câu hỏi này được trả lời bởi ai thì trả lời bởi người bán. Và kiểm tra xem nếu mà bằng 1 thì có nghĩa là điện thoại đã được giao rồi, đúng không ạ? Và nếu mà bằng 0 tức là điện thoại chưa được giao thì em sẽ ờ, xử lý cái trường hợp bằng 0 trước, tại vì đấy là trường hợp đơn giản. Thì trong trường hợp mà người bán chọn là điện thoại chưa được giao thì tức là nó sẽ tương ứng với cả cái chỗ else này, thì chúng ta cũng close hợp đồng này lại. Thì lúc này là tiền sẽ được trả cho người mua từ tài khoản nội bộ của người mua trả về địa chỉ ví bên ngoài của người mua, đúng không ạ? Còn còn cái ở trong trường hợp ren này, tức là người bán người ta chọn là điện thoại đã được giao rồi, tức người ta chọn cái đáp án số 1 đấy,
thì lúc này là đã xảy ra mâu thuẫn giữa người mua và người bán. Người mua thì bảo là tôi chưa nhận được hàng, còn người bán thì đã bảo là đã ra được hàng rồi. Thì vậy chúng ta sẽ hỏi tiếp người trung gian xem là ai mới là người đúng. Thì ở trong chỗ tem này em sẽ kéo một cái quen này để chờ người trung gian người ta đưa ra đáp án của họ, đưa ra quyết định của họ. Cái hành động mà chúng ta chờ thì là hành động trả lời câu hỏi, đúng không ạ? Và câu hỏi ở đây là ờ, người mua là người đúng. Và cái choice owner, tức là người trả lời câu hỏi này, sẽ là người trung gian, đúng không? Ở đây là địa chỉ ví của người trung gian. Giá trị có thể chọn đây thì chúng ta cũng cho người ta chọn từ 0 đến 1. Nếu mà chọn 1 thì tức là người mua là người đúng, còn nếu mà chọn 0 tức là người mua không phải là người đúng, tức là lúc này là người bán mới là người đúng, tức là hàng đã được giao rồi. Thì chúng ta trước khi mà đi tiếp cái chỗ choi này nhé, thì em sẽ ở chữ when này, trong trường hợp mà người trung gian người ta không đưa ra cái quyết định của mình, thì lúc này họ thì lúc này hợp đồng sẽ phải trả tiền cho hoặc là người mua và hoặc là người bán, đúng không ạ? Thì anh chị có thể tùy vào thiết kế của mình, anh chị có thể ưu tiên là trả tiền cho người mua hoặc là ưu tiên trả tiền cho người bán. Thì ở đây em thiết kế hợp đồng này là khách hàng là thượng đế, cho nên là chúng ta sẽ ưu tiên trả lại tiền cho người bán trong trường hợp mà người trung gian người ta không đưa ra quyết định. Thì nếu mà đã đến cái thời hạn này, thời hạn mà chúng ta chọn đây này, và người trung gian không đưa ra quyết định, thì hợp đồng cũng close. Khi mà hợp đồng close thì tiền trong tài khoản bộ của người mua sẽ được trả về địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Còn trong trường hợp mà người người trung gian có đưa ra cái lựa chọn của mình, có cung cấp cái thông tin cho hợp đồng là người mua là người đúng chẳng hạn, thì chúng ta sẽ xử lý ở các bước tiếp theo ở phần continue ask của cái khối lệnh join này của người trung gian này. Thì em sẽ kiểm tra xem là cái người trung gian người ta chọn đáp án gì bằng cái khối lệnh if observation. Và cũng tiếp tục nó như cái câu hỏi bên trên, thì chúng ta sẽ kéo cái value is equal to vào chỗ này. Và cái giá trị đầu tiên của chúng ta so sánh là cái đáp án mà người trung gian người ta chọn. Thì em kéo cái choice name này, by này. Name là cái câu hỏi mà chúng ta đang hỏi. By là ai sẽ là người trả lời câu hỏi này. Thì chúng ta kéo cái trung gian vào đây. Và cái đáp án mà người ta chọn có bằng với giá trị này hay không, thì cái giá trị này em sẽ chọn là giá trị constant là 1 đi. Tức là nếu mà người trung gian chọn giá trị 1, tức là người mua là người đúng, đúng không ạ? Thì hợp đồng sẽ thực hiện tiếp cái khối lệnh được kép ở trong cái chỗ ATM này. Thì ở đây sẽ chọn tiếp là close, thì tiền vẫn được chuyển về cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Còn nếu mà trong trường hợp mà ờ, người trung gian người ta chọn đáp án là không, tức là tức là người bán mới là người đúng, thì lúc này chúng ta sẽ xử lý tiếp là chúng ta sẽ phải trả lại tiền từ cái tài khoản nội bộ của người mua về tài khoản nội bộ của người bán. Còn là giúp bạn hơn, chúng ta sẽ chuyển thẳng ra địa chỉ ví bên ngoài của người bán cũng được. Thì ở đây sẽ dùng cái khối lệnh pay này, người nhận sẽ là địa chỉ ví bên ngoài của người bán luôn. Đây em copy cái phần này em kéo lên đây, số lượng là 100 triệu lớp đây này, em copy em kéo xuống dưới. Currency là lớp đây rồi, từ tài khoản nội bộ của người mua, đúng không ạ? Thì ở đây em kéo đây, paste vào đây em kéo xuống dưới này. Và khi mà đã thanh toán xong cho người bán thì hợp đồng sẽ kết thúc. Thì em copy cái close này, em paste xuống đây. Thì chúng ta đã ờ, xong cái hợp đồng giao dịch tài sản của ký quỹ. Và em thu gọn
thu nhỏ cái hợp đồng lại, và em tách ra thành nhiều phần, và chúng ta sẽ nói lại một lần để anh chị hiểu rõ hơn nhé. Đây, em sẽ tách ra thành các phần như này. Thì hợp đồng sẽ thực hiện từ trong ra ngoài, hay là nói cách khác là từ từ trái sang phải, đúng không ạ? Thì bắt đầu là hợp đồng sẽ chờ người mua người ta chuyển 100 ADA ký quỹ vào tài khoản nội bộ của người bán này. Còn nếu mà người mua không không chuyển vào đến cái thời hạn chúng ta xác định ở đây là thời hạn ngày 13 đi, mà người mua người ta không chuyển vào thì hợp đồng sẽ close. Và khi mà người bán người ta thấy được hợp đồng close thì người ta sẽ không ship cái điện thoại cho người mua, đúng không ạ? Còn nếu mà người người mua đã chuyển 100 ADA vào hợp đồng rồi, và lúc này người bán thấy là trong hợp đồng đã có 100 ADA được chuyển vào tài khoản nội bộ của mình, thì lúc này người bán sẽ ship cái điện thoại đấy, sẽ đến cái địa chỉ nhà của người mua nhỉ. Và lúc này hợp đồng sẽ chờ đến ngày 18 đi. Hợp đồng sẽ hỏi người mua xem là bạn đã nhận được điện thoại hay chưa, và người mua phải trả lời câu hỏi này trước ngày 18. Nếu mà người mua không trả lời câu hỏi này thì hợp đồng mặc định là người mua đã nhận được điện thoại rồi, và nó sẽ close, thì tiền sẽ được trả từ địa chỉ ví, từ cái tài khoản nội bộ của người bán về cái địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Còn trong trường hợp mà người mua người ta chọn, người ta trả lời cái câu hỏi này, trả lời câu hỏi này là một ạ, tức là tôi đã nhận được điện thoại rồi, thì hợp đồng cũng close, và nó cũng trả lại tiền cho người bán, và nó cũng thanh toán tiền cho người bán. Còn trong trường hợp mà người mua chọn đáp án là không, tức là tôi chưa nhận được điện thoại, thì vậy và thì lúc này hợp đồng sẽ chuyển tiền trong tài khoản nội bộ của người bán về lại tài khoản nội bộ của người mua, và sau đó hợp đồng sẽ hỏi người bán xem là bạn đã giao điện thoại hay chưa. Thì lúc này nếu mà đến cái thời điểm ngày em cho là ngày 26 đi, ví dụ đến ngày 26 mà người bán vẫn chưa trả lời câu hỏi đấy, thì hợp đồng mặc định là ờ, cái điện thoại đấy chưa được giao, và nó sẽ close ở chỗ này, tức là nó sẽ trả lại tiền cho người mua. Còn nếu mà người bán có trả lời câu hỏi và anh ấy chọn là chọn giá trị là không chẳng hạn, tức là cái điện thoại chưa được giao chẳng hạn, thì ở chỗ else này thì nó sẽ close, thì cái tiền cũng được trả lại cho người mua, đúng không ạ? Còn nếu mà người bán chọn là một, tức là tôi đã giao điện thoại rồi, thì vậy chúng ta xảy ra mâu thuẫn giữa người mua và người bán, thì vậy hợp đồng sẽ xử lý tiếp, hiện tiếp những cái khâu lệnh ở trong phần tem này. Nhưng mà hợp đồng sẽ đi đến một cái bước này, nó sẽ hỏi người trung gian xem là người mua là người đúng có phải không. Thì nếu mà người trung gian không không trả lời câu hỏi này thì hợp đồng sẽ close, và mặc định là người mua là người đúng, và nó sẽ trả lại tiền cho người mua. Còn nếu mà người trung gian mà có trả lời cái câu hỏi này và anh ấy chọn là một, thì tức là người mua là người đúng ạ, thì hợp đồng vẫn trả lại tiền cho người mua. Còn nếu mà người trung gian chọn là không, tức là người bán mới là người đúng cơ, thì lúc này hợp đồng sẽ lấy lại tiền trong tài khoản nội bộ của người mua, và trả về cái địa chỉ ví bên ngoài của người bán. Thì ở đây em chọn cái thời hạn cho người trung gian trả lời câu hỏi là ngày ngày mùng 2 tháng 1 đi. Đấy. Và em ghép lại cái những cái khối lệnh này để được cái hợp đồng ban đầu. Thì đến cái bước này anh chị có câu hỏi gì không ạ? Ờ, ok, thế nếu không có câu hỏi gì thì em sẽ test thử hợp đồng này bằng cái trình giả lập nhất, xem nó chạy như nào. Thì chúng ta ấn vào cái Send to Simulator, thì em ấn Start Simulation. Ở đây là chỗ này là địa chỉ ví của người mua nhé, anh chỉ để ý là chỗ mua này. Thì bắt đầu người mua sẽ chuyển 100 ADA ký quỹ từ cái ví của anh ấy bên ngoài vào trong cái tài khoản nội bộ của người bán, đúng không ạ? Thì nếu mà người mua không chuyển thì hợp đồng sẽ time out ở đây, sẽ hết hết hạn đây, và hợp đồng sẽ close, và nó sẽ không có cái hành động gì xảy ra cả.
thì lúc này nếu mà người bán trước khi người bán ship cái điện thoại ấy, thì anh ấy phải kiểm tra xem là người mua đã ký quỹ 130 vào hợp đồng chưa. Nếu mà người mua đến cái thời hạn ngày 13 này, ngày 13 tháng 12 mà người mua vẫn chưa chuyển 100 ADA ký quỹ vào thì anh ấy sẽ không ship cái điện thoại ấy nữa. Còn trong trường hợp mà người mua đã chuyển 100 ADA vào vào hợp đồng và chuyển vào cái tài khoản nợ người bán rồi, thì đến bước tiếp theo là lúc này là người người bán sẽ ship cái điện thoại đấy cho người mua, đúng không ạ? Và rồi người mua sẽ phải trả lời cái câu hỏi tiếp theo là bạn đã nhận được điện thoại hay chưa, và cái người người trả lời cái câu hỏi này là người mua. Và trong trường hợp mà đến cái thời hạn ngày 18 tháng 12 này mà người mua chưa trả lời câu hỏi này thì hợp đồng sẽ kết thúc và nó sẽ thanh toán tiền cho người bán. Còn trong trường hợp mà người người mua mà trả lời câu hỏi này và anh ấy chọn đáp án là một tới đây chẳng hạn, thì tức là anh ấy xác nhận là tôi đã nhận được điện thoại rồi, thì anh ấy trả lời luôn, thì hợp đồng cũng trả 100 ADA về cho người bán. Nhưng mà cái thời điểm trả thì hợp đồng không phải đợi đến cái thời điểm đến ngày 18 nó mới trả nữa, mà nó sẽ trả ngay lập tức khi mà người mua người ta xác nhận là đã nhận điện thoại rồi. Đấy thì lúc này người bán sẽ không phải chờ một khoảng thời gian để nhận được tiền của mình. Quay trở lại trường hợp lúc bước nút nãy, ví dụ người mua người ta chọn đáp án là không, tức là tôi chưa nhận điện thoại. Tiếp theo thì hợp đồng sẽ đợi người bán trả lời cái câu hỏi là điện thoại đã được giao hay chưa. Ví dụ đến cái thời thời điểm là ngày 26 tháng 12 mà người bán vẫn chưa trả lời câu hỏi này thì hợp đồng mặc định là cái điện thoại chưa được giao và tiền sẽ được chuyển 100 ADA từ người mua. Đây, hợp đồng sẽ chuyển 100 ADA này từ địa chỉ ví của người bán, từ tài khoản nội bộ của người bán về tài khoản nội bộ của người mua nhé. Xong rồi hợp đồng mới tiếp tục hỏi cái người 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 mua người bán đã giao hàng chưa. Nếu người bán không giao hàng thì hợp đồng sẽ time out và hợp đồng sẽ chuyển 100 ADA từ cái địa chỉ từ cái tài khoản nội bộ của người mua về cái địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Quay lại trong trường hợp mà người bán xác nhận là tôi chưa giao điện thoại, tức là anh ấy cung cấp cái đáp án là không ở đây, thì lúc này ờ, đầu tiên là hợp đồng sẽ sau khi mà người người mua xác nhận là chưa nhận được điện thoại này thì hợp đồng sẽ chuyển lại 100 ADA từ tài khoản nội bộ của người bán về địa chỉ về tài khoản nội bộ của người mua này. Sau đó thì hợp đồng mới hỏi tiếp là người bán đã giao điện thoại hay chưa, và nếu mà người bán trả lời là không này, tức là chưa giao, thì hợp đồng sẽ kết thúc và hợp đồng sẽ trả 100 ADA từ tài khoản nội bộ của người mua sang địa chỉ ví bên ngoài của người mua. Quay lại, nếu mà người bán chọn là một, tức là tôi đã giao giao điện thoại rồi, thì lúc này chúng ta sẽ hỏi tiếp xem là hỏi người trung gian xem là người mua là người đúng hay là sai, hay là người bán là người đúng. Thì ví dụ người trung gian chọn một, tức là người mua là người đúng, thì hợp đồng sẽ trả 100 ADA về người mua. Ngược lại, nếu một người trung gian chọn ở đây là không, tức là người bán mới là người đúng, thì ở đây hợp đồng sẽ lấy 100 ADA từ cái tài khoản nội bộ của người mua trả về cho cái địa chỉ ví bên ngoài của người bán và hợp đồng kết thúc. Ờ, ok, em thấy là hợp đồng thực hiện đúng theo cái thiết kế mà chúng ta đã thực hiện ở đây rồi đấy. Anh chị có câu hỏi gì không ạ? Ờ, anh chị có câu hỏi gì thì cứ bật mic để đặt câu hỏi trực tiếp nhé, hoặc là chat nữa. Có nhanh quá không ạ? Nếu mà anh chị ok hết thì anh chị có thể chat số một giúp em nữa, hoặc là thả thả like vào phần chat của Zoom nữa. Buồn ngủ rồi. Ok, thế em sẽ đi nhanh cái phần tiếp theo. Ờ,
vậy sau khi tạo xong cái hợp đồng giao dịch tài sản ký quỹ thì chúng ta đã học thêm hai cái khối lệnh là choice và if. Choice thì chúng ta sẽ dùng để đặt câu hỏi cho các bên tham gia để chúng ta có thể lấy được cái thông tin ờ, để các bên tham gia có thể cung cấp thông tin cho hợp đồng. Còn cái if tức là chúng ta sẽ hợp đồng nó sẽ quan sát một cái điều kiện ở cái vị trí số một này. Nếu mà điều kiện này trả trả về giá trị là đúng thì nó sẽ thực hiện tiếp cái khối lệnh được ghép vào ở vị trí số 2 này. Có cái nếu mà hợp đồng còn nếu một cái điều kiện ở đây ở vị trí số một này trả về kết quả là sai thì nó sẽ thực hiện tiếp cái khối lệnh được ghép vào vị trí số 3 này. Ờ, ok. Nếu mà anh chị không có câu hỏi gì thì em sẽ nói qua về phần bài tập trong cái tuần tuần này. Thì bài tập đầu tiên là chúng ta sẽ tạo lại hai cái hợp đồng vừa học mà không cần phải xem video hướng dẫn. Từ anh chị sau khi mà anh Jimmy anh ấy đăng cái video ghi hình ấy, thì anh chị có thể xem qua một lần đi, xem một vài lần để hiểu toàn bộ nội dung của bài học, và sau đó thì chúng ta sẽ tự tạo lại các hợp đồng hai các hợp đồng mà chúng ta đã được học mà chúng ta không cần phải xem lại cái video nữa. Và cái bài tập thứ hai là bài tập nâng cao hơn một chút, tức là cái hợp đồng giao dịch tài sản có ký quỹ của chúng ta ấy, thì chúng sẽ yêu cầu người bán và người mua đặt cọc một số tiền, ví dụ là em lấy ví dụ là 10 ADA vào hợp đồng chẳng hạn, và cái số tiền này sẽ được dùng để trả phí cho bên trung gian nếu mà xảy ra tranh chấp. Tức là khi mà bắt đầu hợp đồng ấy thì người bán và người mua đều phải đặt cọc một số tiền là 10 ADA vào hợp đồng nhé. Trong trường hợp mà giao dịch thuận lợi, tức là người bán và người mua đều đồng ý là đã nhận được hàng hoặc là đều đồng ý là chưa nhận được hàng, thì cái số tiền cọc đấy sẽ được trả lại cho người bán và người mua. Và trong trường hợp mà người bán và người mua xảy ra tranh chấp thì phải cần cái bên trung gian tham gia vào hợp đồng, đúng không ạ? Thì cái số tiền cọc này sẽ được tính để coi là một cái phần phí để chúng ta thuê trung gian tham gia vào hợp đồng đi. Thì nếu mà người trung gian cung cấp cái lựa chọn của anh ấy là người mua là người sai, thì hợp đồng sẽ lấy cái tiền cọc của người mua trả cho người trung gian. Còn nếu mà người trung gian quyết định là người bán là người sai thì hợp đồng sẽ lấy cái số tiền cọc của người bán trả cho người trung gian, còn cái số tiền cọc của người mua thì vẫn trả về cho người mua. Ok chưa? À, và buổi học tiếp theo của chúng ta thì vẫn bắt đầu vào toán thứ 30 cái năm tuần sau. Thì, trước khi kết thúc buổi học thì em sẽ hướng dẫn anh chị qua một chút về ờ, cái cách sử dụng GitHub để upload để gửi cái bài tập của chúng ta nhé. Thì khi mà anh chị làm xong thiết kế xong hợp đồng rồi gọi thì anh chị vẫn view as Milo và copy cái link của hợp đồng này. Sau đó thì để em share cái màn hình kia. Ok thì sau khi mà copy xong cái link của cái hợp đồng ấy thì anh chị vào phần GitHub này. Ờ, ở đây thì em đã có tài khoản rồi, còn nếu mà trong giờ mà anh chị chưa có tài khoản thì chúng ta có thể tạo một cái tài khoản tạo một cái tài khoản mới và sẽ sử dụng địa chỉ email của anh chị để tạo. Thì các bước tạo tài khoản nó cũng đơn giản thôi, mình cung cấp địa chỉ email xong rồi nó sẽ gửi cái thư xác nhận về, xong rồi chúng ta sẽ ờ, ờ, chọn gói sử dụng là gì, là miễn phí hay là trả phí, thì chúng ta chọn gói miễn phí. Sau đó thì anh chị khi mà có cái tài khoản GitHub ấy thì anh chị copy cái username này, anh chị copy cái username mà anh chị gửi vào cái nhóm Tele để cho anh Jimmy anh ấy sẽ cấp quyền anh chị ờ, truy cập vào một cái kho lưu bài tập của nhóm mình. Thì ở đây em ví dụ ở đây là cái kho lưu bài tập của nhóm đầu tiên nhé. Thì ở đây em lấy ví dụ thôi. Thì sau khi mà anh chị được cấp quyền truy cập vào cái kho lưu bài tập này thì cái giao diện nó sẽ tương tự như thế này. Thì anh chị có thể ấn vào add file này và
tạo một cái file mới ở trên trên cái này, hoặc là upload file. Thì cái này nó cũng giống như cái Google Drive mà anh chị dùng ấy. Thì ví dụ em tạo một cái file mới ngay trên cái trang web này, thì cái nội dung file em ví dụ là ờ, bài 1, xong rồi em điền link của bài 1 vào đây này, bài 2 xong em điền link của bài 2 vào đây này. Còn cái tên file này thì em có thể viết là Mạnh này, xong rồi chéo này, bài tập buổi 1 chẳng hạn. Khi mà em viết Mạnh chéo này thì nó sẽ tạo ra một cái folder tên là Mạnh, và nó sẽ lưu lại cái file bài tập bài 1 này vào trong cái folder đấy, vào trong cái thư mục đấy. Và sau khi mà anh chị đã điền xong điền tên xong và ờ, điền xong cái bài tập vào trong cái phần nội dung của file này, anh chị ấn commit và anh chị ấn xác nhận ở đây là xong, là nó sẽ lưu được cái bài tập của anh chị ở trên cái phần GitHub này. Và khi mà anh chị ờ, ờ, gửi bài tập lên đây thì em sẽ có thể vào đây để xem bài tập của anh chị và có thể chữa được cho anh chị. Ok, nó chúng ta có câu hỏi gì không ạ? Nếu mà không có câu hỏi gì thì chắc là em xin phép kết thúc buổi học đây nhỉ? Thì anh Jimmy có cái gì cần chia sẻ với nhóm không, hay là kết thúc luôn? Chắc là kết chắc là kết thúc luôn thôi. Cái này là của khóa 1 thì chắc là anh sẽ tạo một cái repo, tạo một cái branch trong cái repo này về cái khóa 2 thôi. Không là mọi người đã có GitHub hết chưa nhỉ? Đã tạo hết chưa nhỉ? Chưa, sau buổi này sẽ tạo. Ok. Ờ, Nếu mà cần thì em có thể làm cái video hướng dẫn tạo tài khoản GitHub được, em sẽ gửi Ờ, cái video. ok, có gì Mạnh mà sẽ giúp mọi người cái video này cho dễ. Thực ra cái đấy thì Đúng rồi, mọi, nghe hay hơn. mọi người sẽ search trên mạng nó cũng nhiều thôi, để cho Mạnh làm cái video đấy xong rồi là có gì làm luôn cái video hướng dẫn mọi người upload bài tập này luôn được. Ok, nếu mà không không còn cái câu hỏi nào nữa thì mọi người có thể, nếu có những cái câu hỏi mà sau khi xem lại clip hoặc là đọc lại các cái tài liệu mà có câu hỏi nào thì mình cứ cứ chat vào trong nhóm, cứ ấy mọi thứ thì gửi link tài khoản vào nhóm. Đúng rồi. Gửi cái username anh khi mà anh Đúng rồi. đăng nhập vào xong GitHub nhé, thì ấn vào cái avatar góc trên bên phải này, đấy anh sẽ thấy được cái username của anh này, tên tài khoản của anh ấy, anh copy cái tên tài khoản này anh gửi vào Telegram được. Thì bác cứ gửi vào trong đấy xong là em sẽ thêm cái lời mời vào cái tài khoản của bác vào thẳng trong cái repository này trong GitHub, để sau đấy mà nếu mà mình có làm việc hay mình cái gì đấy thì mình sẽ chỉnh sửa luôn trực tiếp vào trong đấy. Vì sau này có thể là mình sẽ có các cái việc là mình phân nhóm các cái người mình làm ấy, thì anh em lúc ấy sẽ chỉnh sửa code trực tiếp ở trên đấy luôn, thẳng trên cái này luôn. Và các cái mà bên như Malo Team hay IOG hay các cái bên khác người ta có vào người ta xem thì người ta sẽ thấy được là cái kết quả mình làm việc nó thẳng ở trên này luôn. Ok thôi thì cũng muộn rồi. Cảm ơn anh chị em đã tham gia buổi này, thì hẹn lại vào cái buổi của tuần sau. Ok, xin chào tất cả mọi người. Ờ, Xin chào anh chị ạ. Rồi chào các thầy. Bye bye, chào mọi người nha. Chào em. Cảm ơn anh. Dạ vâng, em chào chị. Chào mọi người. Rồi, chào Chào. tất cả mọi người.